예, 잠깐 같이 Chúng ta 기도하겠습니다. cùng cầu nguyện ạ. 사랑과 은혜가 풍성하신 자비로우신 아버지 하나님 참으로 감사드립니다. Chúng con thực lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha đầy dẫy tình yêu thương và ân điển. 죄인으로 태어나서 죄 가운데 살아가면서 진정한 기쁨을 모르던 저희들이었습니다. Chúng con vốn là những người sinh ra ở trong tội lỗi và không biết niềm vui thực sự là gì. 예수님께서 저희 죄를 위해서 십자가에서 보혈을 흘려 주심으로 영광스러운 구원의 즐거움을 알게 해 주심에 Nhưng chúng 감사드립니다. con cảm tạ Đức Chúa Giêsu vì đã đổ huyết báu ở trên thập tự giá mà thông qua đó chúng con có thể biết được niềm vui thực sự là gì. 하나님이 친히 세우시며 역사하시는 교회 안에서 저희를 보호해 주시고 양육해 주심도 감사드립니다. Chúng con cũng xin cảm tạ ơn Chúa vì Ngài luôn bảo hộ và dưỡng dục chúng con trong hội thánh, đây là nơi mà Chúa đích thân gây dựng. 항상 기뻐하라라고 하신 그 말씀대로 제가 주님 은혜 안에서 늘 기쁘게 살아갈 수 있도록 인도해 주시옵소서. Giống như lời Chúa đã nói rằng hãy vui mừng mãi mãi, xin Chúa dẫn dắt chúng con bằng ân điển của Ngài để cho chúng con luôn sống ở trong sự vui mừng ở trong Chúa. 최악의 상황에서도 하나님의 사랑과 또 섭리를 잊지 않도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho dù ở trong hoàn cảnh tệ thì chúng con vẫn luôn ghi nhớ đến sự dẫn dắt và sự an bài của Đức Chúa Trời. 하나님 말씀 앞에 나온 또 귀한 사역원교회 형제 자매님들 주님께서 필요한 말씀으로 그 심령에 가득 채워주시길 간구드립니다. Nguyện xin Chúa Ngài lấp đầy trong tâm linh của anh chị em Hội Thánh Sài Gòn đã cất bước chân quý báu đến trước lời của Chúa. 그래서 이 마지막 때에 저희가 복음과 또 교회를 위해 또 한 마음으로 살아갈 수 있도록 인도해 주시옵소서. Xin Chúa dẫn dắt để càng trong thời kỳ cuối cùng chúng con càng có thể sống với tấm lòng hiệp nhất vì tin lành và vì hội thánh. 저희 모두가 하나님께 귀히 쓰임 받다가 주님 앞에 설 수 있도록 제 삶을 다스려 Xin 주시옵소서. Chúa cai trị đời sống của chúng con để chúng con có thể được sống một đời sống sử dụng một cách quý giá cho đến khi gặp Chúa. 학예 수양회를 앞두고 전도하는 그 모든 아름다운 발걸음에 주님께서 함께 해주시고 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài luôn ở cùng và giúp đỡ những đôi bàn chân đẹp đẽ đang đi truyền giảng chuẩn bị cho công tác hội tu dưỡng mùa hè. 하나님께 영광과 기쁨이 되는 수양회가 될 수 있도록 주께서 앞서 행해 주시고 함께하여 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài đi trước làm việc và Ngài ở cùng giúp đỡ cho hội tu dưỡng này có thể trở thành hội tu dưỡng dâng vinh quang và niềm vui lên cho Chúa. 저희를 구원해 주신 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 예, 신약 성경 데살로니가전서 5장입니다. Chúng ta cùng mở sách Kinh Thánh Tân Ước Thessalonica 전서 nhất ạ. 5장 16절입니다. Đoạn 5 câu 16 ạ. 예, 데살로니가전서 5장 16절. Thessalonica nhất đoạn 5 câu 16 ạ. 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. Nếu như chúng ta đã tìm được rồi thì cùng đọc ạ. Hãy vui 항상 mừng mãi mãi. 기뻐하라. 예, 16절만 읽으시면 되겠습니다. Chúng ta chỉ cần đọc câu 16 thôi ạ. 한 번 더 같이 Chúng ta cùng đọc 읽겠습니다. lại một lần ạ. Hãy vui 항상 mừng mãi 기뻐하라. mãi. 예, 아주 이 말씀에 대한 마음이 너무 적극적이십니다. Nói chung tấm lòng của mọi người rất tích cực về lời của Chúa ạ. 예, 누구든지 암송할 수 있는 구절입니다. Đây là câu mà ai cũng có thể học thuộc lòng ạ. 예, 우리 성경 보지 말고 같이 한 번 더 암송해 보실까요? Chúng ta không nhìn Kinh Thánh và cùng nhau đọc thuộc lòng một lần câu 16 nhỉ. Hãy 항상 vui mừng mãi 기뻐하라. mãi. 대단하십니다. Dạ vâng, rất tuyệt vời ạ. 예, 우리 그리스도인들이 항상 기뻐하는 것은 하나님의 뜻입니다. Cái việc mà cơ đốc nhân của chúng ta luôn vui mừng đó chính là ý muốn của Chúa ạ. 여기 18절이에요. Ở câu 18 ạ. 범사에 감사하라. 이는 그리스도 예수 안에서 너희를 향하신 하나님의 뜻이니라. Hãy cảm tạ Chúa trong mọi hoàn cảnh vì đó là ý muốn của Đức Chúa Trời đối với anh em trong Đấng Christ Giêsu. 범사의 감사뿐만 아니라 항상 phải. 기뻐하는 것도 하나님의 뜻입니다. Không phải ý muốn của Đức Chúa Trời chỉ nằm ở cái việc là hãy cảm tạ Chúa trong mọi hoàn cảnh mà hãy vui mừng mãi mãi, đó cũng là ý muốn của Chúa ạ. 우리도 그렇잖아요. Chúng ta cũng vậy đúng không ạ? 내 남편, 내 아내가 기쁘게 살아가길 원합니다. Chúng ta muốn vợ mình hay chồng mình sống một cách vui vẻ ạ.
내 자녀가 정말 기쁘게 살아가길 원합니다. Chúng ta cũng mong muốn con cái của mình sống một cách vui vẻ. 또 우리 교회 형제 자매님들이 기쁘게 살아가길 우리는 원합니다. Chúng ta cũng mong muốn anh chị em hội thánh của mình được sống vui vẻ. 우리 엄문구 목사님의 바람처럼 저도 우리 사회공교회 형제 자매님들이 늘 기쁘게 신앙생활을 하셨으면 좋겠습니다. Và giống như mục sư Quốc hay là kể cả thầy cũng vậy, thầy luôn mong muốn rằng các anh chị em hội thánh Sài Gòn của chúng ta thực hiện một đời sống đức tin vui vẻ. 하물며 우리를 창조하신 하나님은 어떠실까요? Nếu vậy thì huống hồ là Đức Chúa Trời đấng sáng tạo chúng ta thì còn thế nào ạ? 독생자의 보혈로 우리를 구원해 주신 예수님께서는 우리가 기쁘게 살아가기를 얼마나 원하실까요? Đức Chúa Giêsu đã đổ huyết vì chúng ta. Vậy thì Ngài còn mong muốn chúng ta được vui mừng đến mức nào ạ? 우리가 기쁨이라는 감정을 느끼게 해주신 분도 하나님이십니다. Đấng mà cho chúng ta cảm nhận được một cái cảm giác vui mừng, đó cũng là Đức Chúa Trời ạ. 우리가 이렇게 기쁠 때 웃잖아요. Khi mà chúng ta vui thì chúng ta cười đúng không ạ? 그렇게 우리가 웃을 수 있도록 설계해 주신 분이 하나님이십니다. Bởi vậy nên đấng thiết kế cho chúng ta có thể cười được, đó chính là Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 하나님께서는 정말 우리가 기쁘게 살아가시기 원하기 때문에 우리를 그렇게 창조하셨을 겁니다. Vì Đức Chúa Trời mong muốn chúng ta sống một đời sống vui mừng nên Ngài đã sáng tạo chúng ta như vậy ạ. 그래서 오늘은 Bởi vậy nên ngày hôm nay 항상 기뻐할 수 있습니다라는 제목으로 말씀을 좀 드리겠습니다. thầy sẽ chia sẻ với mọi người chủ đề bài giảng đó là có thể vui mừng mãi mãi ạ. 원래 이 세상은요 기쁨으로 충만했던 곳이었습니다. Vốn dĩ thế gian này là nơi đầy tràn niềm vui ạ. 하나님께서 6일 동안 우주 만물을 창조하셨습니다. Đức Chúa Trời đã sáng tạo muôn vật trong vòng 6 ngày ạ. 누구를 위해서요? Vì ai ạ? 식물을 위해서요, 동물을 위해서요, 우리를 위해서요? Vì thực vật hay vì động vật hay vì chúng ta ạ? 예, 하나님의 형상을 가진 우리들을 위해서 창조하셨습니다. Ngài sáng tạo những thứ này là vì chúng ta, những người mang theo hình ảnh giống với Đức Chúa Trời ạ. 하나님께서는 우리를 하나님의 형상을 가진 영으로 창조하셨어요. Đức Chúa Trời đã sáng tạo chúng ta với linh giống với hình ảnh của Đức Chúa Trời ạ. 왜요? Tại vì sao ạ? 우리에게 사랑을 주시려고요. Để ban cho chúng ta tình yêu thương ạ. 우리와 영원히 같이 살고 싶으셔서요. Vì muốn sống với chúng ta đời đời ạ. 그런 우리를 위해 우주를 창조하셨으니까요. Và vì như vậy nên Ngài đã sáng tạo vũ trụ vì chúng ta. 예, 얼마나 아름답게 만들어 주셨겠어요. Nên là Ngài đã tạo ra vũ trụ này đẹp đẽ biết bao ạ. 그래서 하나님께서 우주 만물을 창조하실 그때에 하나님 보시기에 좋았더라라고 하셨습니다. Khi mà Đức Chúa Trời sáng tạo ra muôn vật thì lúc đó Ngài đã nói rằng Ngài thấy điều này là tốt đẹp ạ. 그러니까 사람들이 살 우주 만물을 창조하실 때에 그 모습을 보시면서 하나님이 기쁘셨던 거예요. Tức là khi mà nhìn vào cái việc con người sống ở trong muôn vật vũ trụ mà Đức Chúa Trời sáng tạo thì Ngài cảm thấy vui mừng vì điều đó ạ. 아마 자녀가 있는 부모님들은 이해를 하실 겁니다. Có lẽ rằng những bậc cha mẹ có con cái thì sẽ hiểu điều này ạ. 출산을 앞둔 부모님들은요 자녀를 위해서 많은 것들을 미리 준비합니다. Cha mẹ trước khi mà sinh con thì sẽ chuẩn bị rất nhiều thứ ạ. 자녀가 입을 옷을 미리 사놓고요. Chuẩn bị áo mà con sẽ mặc ạ. 자녀가 신을 신을 미리 사놓고요. Chuẩn bị giày mà con sẽ mặc ạ. Con 또 sẽ đi ạ. 자녀가 누울 그 이부자리라든지 덮을 이불도 미리 준비를 합니다. Và cũng chuẩn bị cả cái chăn, cái mền để giải cho con đắp ạ. 부모님들이 그 미리 준비하는 그걸 보면서 마음이 어떠실까요? Và khi mà nhìn vào bậc cha mẹ có tấm lòng chuẩn bị như vậy thì thấy thế nào ạ? 내 피 같은 돈을 여기 써야 되나니 너무나 아깝다라고 하실까요? Có phải là cha mẹ suy nghĩ rằng mình đang phải sử dụng cái tiền mồ hôi xương máu của mình đổ ra để mua cho nó cái đồ này, tiếc quá. 아니죠. Không đúng ạ. 부모님들은 분명히 기쁘셨을 겁니다. Kiểu gì thì cha mẹ cũng sẽ rất vui mừng về điều này ạ. 결국 내 아이가 세상에 나와서요. Cuối cùng thì đứa trẻ mà mình sinh nó sẽ ra đời. 내가 준비한 것들을 신고 입고 누릴 때 그 모습을 볼 때는 얼마나 기쁘겠어요. Và khi mà thấy đứa con mà mình sinh ra nó mặc đồ và đi những chiếc giày mà mình chuẩn bị nếu vậy thì cha mẹ vui mừng biết bao ạ. 하물며 하나님께서는 어떠셨겠습니까? Nếu vậy thì huống hồ là Đức Chúa Trời thì còn thấy thế nào ạ? 하나님께서 우주 만물을 창조하시고 마지막으로 사람을 만드신 후에는요. 심히 좋으셨다고 하셨습니다. Khi mà Đức Chúa Trời sáng tạo muôn vật và cuối cùng Ngài sáng tạo loài người xong thì lúc đó có nói rằng Đức Chúa Trời thực sự vui, cảm thấy tốt đẹp về điều này 그러니까 하나님이 너무나 기쁘셨던 거예요. Có nghĩa là Đức Chúa Trời rất vui mừng về điều này 특별히 하나님께서 첫사람 아담이 살 곳을 준비해 두셨습니다. Và đặc biệt là Đức Chúa Trời đã chuẩn bị cái chỗ để cho người đầu tiên là Adam sinh sống 에덴 동산입니다. Đó chính là vườn Eden 에덴의 뜻을 기억하실까요? Mọi người có nhớ ý nghĩa của Eden là gì không ạ? 에덴의 뜻은 기쁨입니다. Ý nghĩa của Eden đó là niềm vui 예, 하나님은 기쁨의 동산을 아담을 위해서 만들어 Đức Chúa 주셨습니다. Trời đã chuẩn bị vườn Eden, một khu vườn của niềm vui vì Adam 그러니까 하나님은요, 아담이 정말 기쁘게 살기 원하셨던 Có 거예요. nghĩa là Đức Chúa Trời thực sự mong muốn Adam có thể sống một cách vui mừng 그래서 실제로 에덴 동산은요, 기쁨으로 충만했던 Nên 곳이었습니다. thực tế vườn Eden là nơi đầy tràn niềm vui 창세기 2장 찾겠습니다. Chúng ta cùng mở Sáng Thế Ký đoạn 2 창세기 2장 Sáng Thế Ký đoạn 2
7절입니다. Câu 7 ạ. 여호와 하나님이 흙으로 사람을 지으시고 생기를 그 코에 불어 넣으시니 사람이 생명이 된지라. Bấy giờ Giê-hô-va Đức Chúa Trời lấy bụi đất nắn lên hình người, hạ sinh khí vào lỗ mũi thì người trở nên một sinh linh. 예, 하나님께서 다른 들짐승들과 새를 만드실 때는 그냥 흙으로만 만드셨습니다. Khi mà Đức Chúa Trời sáng tạo những loài thú rừng hay là chim trời ạ, thì Ngài đã chỉ sáng tạo bằng đất thôi ạ. 동물들은 그냥 육체만 있는 것이죠. Bởi vì là động vật thì chỉ có mỗi thể xác thôi ạ. 근데 우리 사람들은요. Nhưng mà con người chúng ta thì sao ạ? 흙으로 우리 육체를 만들어 주시고 Đức Chúa Trời tạo dựng chúng ta thể xác này bằng bụi đất ạ. 그리고 생기를 우리 안에 불어 넣어 주십니다. Và sau đó là Ngài thổi sinh khí vào trong chúng ta. 우리가 배운 대로 영혼이죠. Và theo như chúng ta học thì đó là linh hồn ạ. 하나님의 형상입니다. Đó chính là hình ảnh giống với Đức Chúa Trời ạ. 우리 사람만요 하나님께서 하나님의 형상으로 창조하셨습니다. Chỉ có mỗi chúng ta là Đức Chúa Trời sáng tạo theo hình ảnh của Đức Chúa Trời ạ. 하나님 사랑의 짝이거든요. Bởi vì chúng ta là nửa kia yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 8절이에요. Câu 8 ạ. 여호와 하나님이 동방의 에덴에 동산을 창설하시고 그 지으신 사람을 거기 두시고 Sau đó Giê-hô-va Đức Chúa Trời lập một khu vườn tại Eden ở hướng đông và đặt người mà Ngài vừa dựng nên ở đó. 하나님께서 지으신 사람 아담을 이제 그 에덴 동산에 두신 겁니다. Đức Chúa Trời đã đặt người mà Đức Chúa Trời sáng tạo ra là Adam ở tại vườn Eden ạ. 왜 이 에덴 동산이 기쁨이 충만한 곳이었을까요? Tại vì sao vườn Eden là nơi đầy tràn niềm vui ạ? 9절 같이 읽겠습니다. Câu 9 chúng ta cùng đọc ạ. 여호와 하나님이 그 땅에서 보기에 아름답고 먹기에 좋은 나무가 나게 하시니 동산 가운데에는 생명나무와 선악을 알게 하는 나무도 있더라. 하나님께서요 에덴 동산에 많은 과일 나무들을 만들어 주셨습니다. Đức Chúa Trời đã tạo dựng trong vườn Eden có rất nhiều cây ăn trái ạ. 아담에게 주시려고요. Để ban cho Adam ạ. 아담이 그 과일들을 먹었을 때 얼마나 기뻤을까요? Và khi mà Adam ăn những trái cây đó thì cảm thấy vui mừng biết bao ạ. 딸기, Dâu tây, 망고, xoài, 사과, táo, 수박, dưa hấu, 망고스틴. măng cụt. 과일의 종류가 그렇게 많은데요. Có nhiều loại trái cây như vậy ạ. 과일마다 맛이 또 다 Và 다르잖아요. mỗi loại trái cây thì nó đều có cái vị ngon khác nhau đúng không ạ? 그것도 맛있게. Và lại còn rất là ngon ạ. 그러니까 아담이 그 과일들을 먹어볼 때 얼마나 기뻤겠어요. Và khi mà Adam ăn những cái trái cây đó thì đã vui mừng biết bao ạ. 뿐만 아니라요. Không chỉ vậy ạ. 하나님께서 그 과일을 먹고 있는 아담을 보실 때는 얼마나 Khi 기쁘셨겠습니까? mà Đức Chúa Trời nhìn thấy Adam đang ăn những trái cây đó thì Đức Chúa Trời còn thấy vui mừng biết bao ạ. 아담보다 훨씬 기쁘셨을 거예요. Có lẽ là Đức Chúa Trời còn vui mừng hơn Adam ạ. 아마 우리 어머님들은 잘 아실 겁니다. Có lẽ các bà mẹ của chúng ta cũng hiểu rõ điều này ạ. 어머님들이 자녀들을 위해서 음식을 준비합니다. Các bà mẹ thì chuẩn bị bữa cơm vì con cái của mình ạ. 밖에 날씨가 더운데 시장 가서 음식 재료들을 사오시고요. Mặc dù trời nóng nhưng vẫn ra ngoài đi chợ mua đồ ăn nguyên liệu về. 날은 더운데 불 앞에서 이마에 땀이 송골송골 맺히는데도 불구하고 요리를 합니다. Mặc dù trời nóng đổ mồ hôi tòng tòng xuống nhưng mà vẫn đứng trước bếp lửa và nấu cơm ạ. 또 설거지거리는 왜 이렇게 많은지요? Và lại còn nhiều cái đồ để phải rửa chén đến như vậy ạ. 그렇게 수고해서 자녀를 위해 음식을 준비합니다. Phải vất vả như vậy để chuẩn bị được bữa cơm cho con ạ. 근데 자녀가요. Nhưng mà con cái ạ, 오전 내내 밖에서 놀고 돌아와서 그 밥을 냠냠 쩝쩝 맛있게 먹습니다. chơi cả ngày ở bên ngoài rồi sau đó là đến bữa cơm thì về nhà ăn chóp chép ạ. 그 모습을 보는 어머님은 화가 나요, 기쁘세요? Nhưng mà khi mà mẹ nhìn thấy hình ảnh đó thì mẹ cảm thấy cáu giận hay là mẹ cảm thấy vui ạ? 기뻐하신다니까요. Mẹ sẽ thấy vui ạ. 내 자녀가 맛있게 먹는 걸 보면 어머니들은 더 기뻐하신다니까요. Chỉ cần nhìn thấy hình ảnh con của mình ăn ngon miệng thôi, mẹ cũng thấy rất là vui ạ. 하나님께서 아담이 과일을 먹는 모습을 보시면서 정말 기쁘셨을 겁니다. Có lẽ rằng khi mà Đức Chúa Trời nhìn thấy hình ảnh Adam ăn trái cây ở trong vườn ạ, thì Ngài sẽ cảm thấy vui mừng ạ. 뿐만 아니라 아담도 하나님께서 만들어 주신 과일들을 먹으면서 너무나 기뻤을 거예요. Và không chỉ vậy ạ, thì có lẽ Adam khi ăn trái cây mà Đức Chúa Trời tạo dựng cho mình ạ, cũng cảm thấy vui mừng ạ. 뭐 하나님과 아담의 기쁨이 그것뿐이었겠습니까? Liệu rằng ạ, niềm vui của Adam với Đức Chúa Trời nó chỉ dừng lại ở đó thôi ạ? 여기 19절입니다. Câu 19 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc. 여호와 하나님이 흙으로 각종 들짐승과 공중의 각종 새를 지으시고 아담이 어떻게 이름을 짓나 보시려고 그것들을 그에게로 이끌어 이르시니 아담이 각 생물을 일컫는 바가 곧 그 이름이라. 하나님께서 이제 들짐승과 새들을 창조하시고요. Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra các loài thú đồng và chim trời ạ. 이제 아담에게로 이렇게 인도해 오셨습니다. Và đã dẫn đến với Adam ạ.
그래서 하나님께서 아담에게 동물의 이름을 지으라고 허락하셨습니다. Đức Chúa Trời đã cho phép Adam đặt tên cho các loài thú vật ạ. 이제 아담은 동물들을 보면서 이름을 짓는 거죠. Và khi mà đó Adam nhìn vào các loài động vật và đặt tên cho nó ạ. 와, 하나님, 이 동물은 다른 동물들보다 귀가 크네요. 토끼라고 할게요, 토끼. Thưa Đức Chúa Trời, con này có tai dài hơn những con khác nên là đặt nó là con thỏ. 야, 너는 코가 정말 길구나. 코끼리. Con này mũi mày dài quá nên mày là voi. 너는 코 위에 뿔이 났네. 코뿔소. Con này mày có sừng ở trên mũi, vậy thì mày sẽ là tê giác. 야, 이 동물은 왜 이렇게 목이 길어? 기린. Sao mày cổ dài thế? Mày là hươu cao cổ. 그리고 어떤 동물은요, 긴 팔로 나무에 매달려서 이 나무 저 나무 막 돌아다니는 거예요. Và rồi có con động vật là tay của nó rất là dài và nó có thể di chuyển một cách rất là khéo léo từ cây này qua cây kia. 넌 긴팔 원숭이. Vậy thì mày sẽ được đặt tên là khỉ tay dài. 아담이요, 그런 동물 하나하나 보면서 기뻤을 겁니다. Có lẽ rằng khi mà Adam nhìn vào từng loài động vật đó đã rất là vui ạ. 되게 신기했을 거예요. Và cũng cảm thấy rất là thần kỳ ạ. 마치 동물에 간 아이들이 동물들을 보면서 되게 신나하잖아요. Giống như những đứa trẻ được đi vườn bách thú thấy các loài động vật thì rất là hứng khởi đúng không ạ? 그리고 아담이 기뻐하는 그 모습을 하나님이 보실 때 하나님도 정말 기쁘셨을 Và khi 겁니다. mà Đức Chúa Trời nhìn thấy hình ảnh Adam vui mừng thì có lẽ rằng Đức Chúa Trời còn vui mừng hơn ạ. 내 자녀들이 동물원에서 기뻐할 때에 그 모습을 보는 부모님들은 더 기쁘잖아요. Cha mẹ khi mà nhìn thấy con cái của mình đang vui vẻ ở vườn bách thú thì cha mẹ còn vui mừng hơn đúng không ạ? 내가 사준 장난감을 아이들이 재밌게 가지고 놀 때 부모님들은 기뻐합니다. Khi mà mình thấy con của mình đang chơi cái đồ chơi của mình mua cho rất là vui thì ba mẹ còn vui hơn ạ. 예, 그렇게 에덴 동산에 기쁨이 있었습니다. Ở trong vườn Eden đã có niềm vui như vậy ạ. 그런데 어느 날 더 큰 기쁨이 에덴 동산에 생겼죠. Nhưng mà một ngày nọ ở trong vườn Eden lại có một niềm vui lớn hơn nữa. 아담이 어느 날 깊이 잠들었다가 일어났습니다. Có một ngày Adam ngủ sâu giấc và tỉnh dậy ạ. 앞에 보니까 지금까지는 보지도 못한 아주 특별한 존재가 한 명 서 있잖아요. Và lúc đó có một chủ thể mà trước giờ Adam chưa bao giờ thấy rất là đẹp đứng trước mình ạ. 하나님께서 아담의 돕는 배필로 이 아담의 갈비뼈로 하와를 만들어 주셨습니다. Lúc đó Đức Chúa Trời đã lấy một xương sườn của Adam để tạo ra người nữ là Eva. 아담의 하와를 보니까 너무 특별합니다. Đối với Adam khi mà nhìn vào Eva thì thấy rất đặc biệt ạ. 토끼처럼 귀가 크지도 않고요. Tai thì không to như thỏ, 코끼리처럼 코가 크지도 않고요. mũi thì không có dài như voi 코뿔소처럼 코 위에 뿔도 안 나 있는 겁니다. và trên mũi thì không mọc sừng giống như tê giác, 기린처럼 목이 길지도 않고요. cổ không dài như hươu cao cổ 긴팔 원숭이처럼 이 나무 저 나무 돌아다니지도 않는 거예요. và tay thì không có di chuyển linh hoạt như những loài khỉ tay dài từ cây này sang cây kia. 무엇보다도 Và hơn hết ạ, 신기한 것은요. một điều thần kỳ ạ, 아담이 그녀를 보고 있자니 khi mà Adam nhìn thấy người nữ đó, 심장이 두근두근했을 겁니다. tim của Adam cảm thấy thình thịch ạ. 마음이 설렜을 거예요. Có lẽ rằng trong tấm lòng của Adam đã cảm 지금까지 thấy rung động ạ. 동물에게서는 느껴보지 못한 감정을 느꼈을 겁니다. Có lẽ Adam đã có một cái cảm nhận mà trước giờ mình chưa bao giờ cảm thấy khi nhìn vào những loài động vật ạ. 우리도 동물 보면서 설레지는 않잖아요. Chúng ta thì không cảm thấy rung động khi mà nhìn vào những loài động vật đúng không ạ? 그죠? Đúng ạ. 그래서 아담은 그녀의 손을 잡아보고 싶을 것이고 Có lẽ rằng Adam cũng đã muốn cầm tay của người nữ đó ạ. 손을 잡아보니 안고 싶을 거였고요. Và cầm tay rồi thì cũng muốn ôm người nữ đó ạ. 예, 두 사람은 그렇게 사랑을 나눴을 Nói 겁니다. chung là có lẽ hai người đã chia sẻ tình yêu thương như vậy ạ. 아담도 하와도 너무나 기쁘고 행복했을 거예요. Có lẽ Adam và Eva đều đã rất là vui mừng ạ. 우리 결혼하신 형제 자매님들, Các anh chị em của chúng ta khi mà kết hôn ạ. 예, 지금의 남편 아내분 만나셔서 결혼하셨을 때 얼마나 행복하셨습니까? Lúc mà mình mới gặp cái người mà đối tượng mà mình kết hôn ạ, mình cảm thấy vui mừng và hạnh phúc đến mấy ạ. 그죠? Đúng không ạ? 그리고 그 모습을 보시는 하나님은 얼마나 기쁘셨겠어요. Và Đức Chúa Trời khi mà nhìn vào hình ảnh đó thì Ngài vui mừng biết bao ạ. 내 자녀를 시집 보내고 장가 보낸 부모님들은요, 그렇게 기뻐합니다. Cha mẹ khi mà thấy con cái của mình đi lấy chồng, gả vợ ạ, thì cảm thấy rất là vui mừng ạ. 그러니까 에덴 동산은 기쁨으로 충만했던 곳이었습니다. Có nghĩa vườn Eden là một vườn đầy tràn niềm vui ạ. 아담과 하와는 두려울 게 없었습니다. Adam và Eva không có điều gì phải sợ sệt ạ. 에덴 동산에서 기쁨이 충만한 채로 살았을 겁니다. Họ đã sống ở trong vườn Eden với đầy đủ mọi thứ ạ. 그 모습을 보시는 하나님도 너무나 기쁘셨을 Và khi 거예요. mà nhìn vào hình ảnh đó thì Đức Chúa Trời đã rất vui mừng ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 그 모습을 보면서 기뻐하지 못하는 존재가 한 명 있었습니다. có một chủ thể khi mà nhìn vào điều đó vẫn không thể vui mừng ạ. 사단입니다. Đó chính là Satan ạ. 마귀입니다. Là ma quỷ ạ. 하나님께 대적해서 하늘에서 쫓겨난 자입니다. Là kẻ
đã bị đày xuống dưới vì đối đầu với Đức Chúa Trời ạ? 사단은 자신의 운명이 지옥으로 정해졌거든요. Vì vận mệnh của Satan là phải bị đày xuống địa ngục ạ. 그 마음에 어떻게 기쁨과 평강이 있을 수 있겠어요? Nếu vậy thì trong tấm lòng của Satan lấy gì đâu mà có sự bình yên và vui mừng đây ạ? 사단은요, 하나님이 기뻐하시는 것을 정말 보기 싫었을 겁니다. Satan ạ, có lẽ rất ghét cái việc mà nhìn thấy Đức Chúa Trời và con người vui mừng ạ. 더 나아가서 사람들이 기뻐하는 모습도 더더욱 보기 싫었을 거예요. Và có lẽ rằng Satan càng ghét cái việc mà nhìn thấy con người được vui mừng ạ. 그래서 사단은요, 하와에게 접근합니다. Nên là Satan đã tiếp cận với Eva. 왜요? Vì sao ạ? 그 하나님의 기쁨을 빼앗고 Vì muốn cướp đi niềm vui của Đức Chúa Trời ạ. 사람들의 기쁨을 빼앗으려고요. Và muốn cướp đi niềm vui của con người ạ. 사단은 하와에게 이제 유혹을 하죠. Satan đã cám dỗ Eva đúng không ạ? 하나님이 참으로 너희들로 동산 모든 나무의 실과를 먹지 말라고 하신 거야? Có thật là Đức Chúa Trời phán với các ngươi rằng đừng ăn các loại trái cây ở trong vườn hay không? 사단은요, 하나님을 이상한 분으로 묘사합니다. Satan miêu tả Đức Chúa Trời thành một đấng kỳ lạ. 진짜 그 나무, 그 과일들 맛있는 걸 못 먹게 하시는 분이야? Có phải đấng đó là đấng mà khiến các ngươi không được ăn những cái trái cây ngon như vậy ở trong vườn không? 마치 하나님은요, 우리의 자유와 억압을 뺏는 분인 것처럼 사단은 묘사를 하죠. Satan miêu tả giống như Đức Chúa Trời là đấng cướp đi cái sự tự do của chúng ta hay ạ? 문제는요, 하와가 아담에게 들은 그 하나님 말씀을 정확히 기억하지 못했습니다. Nhưng vấn đề ở đây là Eva lại không nhớ chính xác lời mà Đức Chúa Trời đã phán qua Adam và nói cho mình ạ. 하나님께서는 선악과를 먹으면 반드시 죽을 거라고 하셨는데요. Đức Chúa Trời đã nói rằng nếu như ngày nào các con ăn trái ở cây biết điều thiện và điều ác thì ngày đó các con sẽ chết. 하와는 잘 기억하지 Nhưng 못하니까요. mà vì Eva không nhớ rõ à? 하나님께서 그거 먹지도 말고 만지지도 말라고 하셨어. Nên Eva nói rằng là Đức Chúa Trời phán rằng đừng có chạm vào trái đó và cũng đừng có ăn trái đó. 먹으면 죽을 수도 있다고 하셨지. Đức Chúa Trời nói rằng nếu ăn thì có thể chết. 하와가 말씀을 잘못 알고 있잖아요. Eva thì đang hiểu sai, đúng ạ? 여러분, 우리도요, 말씀을 정확하게 알아야 Thưa 합니다. mọi người, chúng ta cũng phải biết rõ lời của Chúa một cách chính xác ạ. 그렇지 않으면 사단에게 속을 수 Nếu 있습니다. không ạ thì chúng ta có thể bị Satan lừa gạt ạ. 하와가 말씀을 잘 파악하지 못하고 있다는 걸 간파한 사단은요, 결정타를 날립니다. Và cái việc mà 하와가 잘 모르고 있잖아요. lúc đó thì Eva không có biết rõ ạ. 그러니까 이제 사단이 말합니다. Và Satan thì nói ạ, 결코 죽지 않아. không chết đâu. 너희가 선악과 먹는 날에는 너희 눈이 밝아질 거야. Ngày nào các ngươi ăn trái ở cây biết điều thiện và điều ác thì mắt các ngươi sẽ được sáng ra. 너희가 하나님처럼 될 거야. Các ngươi sẽ được trở nên như Đức Chúa Trời. 하나님처럼 선악을 알게 되는 존재가 될 거야. Các ngươi sẽ trở thành một chủ thể có thể biết được, phân biệt được điều thiện và điều ác. 하와는 그 마귀의 꾀임에 속아서 선악과를 먹었습니다. Và bởi điều đó mà Eva đã bị lừa và ăn trái của cây đó ạ. 그리고 나서 남편에게도 선악과를 Và 주었습니다. rồi sau đó là Eva đưa cho cả chồng mình ăn ạ. 두 사람 다 하나님이 먹지 말라고 하신 선악과를 먹었습니다. Hai người đã ăn trái của cây biết điều thiện và điều ác là trái mà Đức Chúa Trời nói không được ăn ạ. 참 놀라운 것은요. Một điều kinh ngạc ạ. 선악과를 먹고 나서 Sau khi mà họ ăn trái ở cây biết điều thiện và điều ác ạ, 두 사람의 심경에 정말 많은 변화가 ở 생겼습니다. trong tâm linh của họ đã có nhiều cái sự thay đổi ạ. 선악과를 먹고 눈이 밝아지니까요. Và khi mà ăn trái ở cây biết điều thiện và điều ác, mắt của họ được sáng ra. 자신들이 벗고 있다라는 걸 깨달은 거예요. Và lúc này họ mới nhận biết được rằng mình đang trần truồng ạ. 그 전에도 옷을 벗고 있었지만 부끄러움을 Mặc dù 몰랐거든요. trước đó họ cũng trần truồng nhưng họ không thấy xấu hổ ạ. 근데 자기를 보는 눈이 밝아지니까요. Nhưng khi con mắt họ thấy được mình trở nên rõ ạ, 그들은 수치심을 느낀 겁니다. lúc này họ đã thấy được cái sự xấu hổ ạ. 부끄러움을 느낀 Họ 거예요. cảm thấy xấu hổ ạ. 그래서 무화과나무 잎으로 옷을 만들어 Bởi 입었습니다. vậy nên họ đã dùng lá của cây vả để làm khố che thân ạ. 더 큰 변화는요. Cái sự biến đổi lớn nữa ạ. 하나님께서 그 에덴 동산에서 거니시는 음성을 들었을 때에 Khi mà họ nghe được lời của Đức Chúa Trời ở trong vườn Eden ạ. 예전 같았으면 아담과 하와가 하나님 하면서 달려갔을 거거든요. Như trước đây ạ, thì họ sẽ ngay lập tức kêu Đức Chúa Trời và đến với Đức Chúa Trời luôn ạ. 근데 죄를 지으니까요. Nhưng vì phạm tội ạ, 하나님이 두려워진 거예요. họ đã trở nên sợ Đức Chúa Trời ạ. 하나님을 두려워하게 된 거예요. Họ đã trở nên sợ Đức Chúa Trời ạ. 그동안 느끼지 못했던 겁니다. Đó là cái cảm giác trước giờ họ chưa cảm nhận thấy ạ. 그러니까 선악과를 먹은 아담과 하와는 Adam và Eva khi mà ăn trái cái biết điều thiện và điều ác ạ. 죄 때문에 하나님과 문제가 생겼고요. Vì tội lỗi mà đã xảy ra vấn đề với Đức Chúa Trời ạ. 그들 사이에도 문제가 Và 생겼습니다. giữa mối quan hệ của họ cũng xảy ra vấn đề ạ. 하나님께서 아담에게 선악과 먹었냐고 물으셨는데요. Đức Chúa Trời đã hỏi Adam rằng con đã ăn trái ở cái biết điều thiện và điều ác đúng không? 아담이 이렇게 답했잖아요. Và Adam đã nói rằng
예, 하나님께서 주신 그 여자가 내게 줘서 제가 먹었습니다. Dạ vâng, người nữ mà Đức Chúa Trời ban cho con đã đưa cho con nên con ăn. 아담은 죄를 지은 것을 아내 때문이라고 핑계를 댔습니다. Adam đã viện cớ cái việc mà mình phạm tội là vì vợ. 아마 그때 하와를 바라보던 아담의 눈빛은 그 예전에 봤을 때와는 완전 달랐을 거예요. Có lẽ rằng con mắt mà lúc đó Eva nhìn vào Adam nó khác trước giờ mà Eva vẫn nhìn à. 아담과 하와의 범죄 때문에 에덴 동산은 더 이상 기쁨의 동산이 아니었습니다. Bởi vì sự phạm tội của Adam và Eva thì từ đó vườn Eden không còn là khu vườn của niềm vui nữa. 여자에게는 잉태할 때 크게 고통해야 되는 상고의 고통이 더해졌고요. Người nữ thì bị thêm cơn đau đớn khi mà sinh con à. 또 남편을 사모하고 남편의 다스림을 받는 그런 위치가 Và 되었습니다. trở thành vị trí phải được chồng yêu thương và phải phục vụ chồng à. 뿐만 아니라 남자들은요. Không chỉ vậy, người nam thì làm sao ạ? 땅이 저주를 받았으니까요. Vì đất đai bị rủa xả. 이제 이마에 땀을 흘리고 수고를 해야 소산물을 먹을 수 있게 된 거예요. Nên là bây giờ người nam phải vất vả đổ mồ hôi thì mới có cái ăn à? 죽도록 죽어라 일을 해야 되는 것이죠. Phải làm việc cho đến chết à? 그리고 죄가 들어왔기 때문에 죽음이란 게 이 세상에 들어오게 됐습니다. Và vì có tội lỗi nên mới có sự chết đi vào trong thế gian à? 그리고 결국 아담과 하와는 기쁨의 동산에서 쫓겨났어요. Và rồi sau đó cuối cùng thì Adam và Eva đã bị đuổi khỏi khu vườn của niềm vui à? 그 모습을 보시는 하나님도 기쁘지 않으셨을 Và nhìn 겁니다. vào hình ảnh đó thì Đức Chúa Trời cũng không có thể vui được à? 아담과 하와도 기쁘지 않았을 Và 겁니다. có lẽ Adam và Eva cũng không vui à? 그리고 에덴 동산에 살고 있던 동물들도 기쁘지 않았을 Và những 겁니다. loài động vật sống ở trong vườn Eden cũng không vui à? 왜냐하면 아담의 범죄로 동물들의 기질이 바뀌어 버렸어요. Bởi vì cái sự phạm tội của Adam và Eva mà cái bản chất của các loài động vật đã bị thay đổi à? 그 전에는 동물들이 풀을 먹었거든요. Trước đây các loài động vật chỉ có ăn cỏ à? 근데 이제 야국 강식의 세계로 Nhưng mà 변해버렸잖아요. rồi sau đó nó biến đổi thành một thời gian mà cá lớn nuốt cá bé, đúng không ạ? 호랑이 같은 맹수들은 초식 동물을 먹어야 살 수 있게 된 Nó 겁니다. thành ra là những cái loài động vật như con hổ phải ăn thịt, là những cái loài động vật ăn cỏ thì mới có thể sống được ạ. 사슴과 같은 초식 동물들은 호랑이 같은 육식 동물을 피해야 살 수 있는 겁니다. Còn những loài động vật ăn cỏ thì phải tránh những cái con động vật ăn thịt thì mới có thể sống được ạ. 근데 어떻게 기뻐할 수 있겠어요? Như vậy thì làm sao mà vui được ạ? 하나님도 Đức Chúa Trời cũng, 사람도 con người cũng không vui, 동물들도 động vật cũng không vui, 진정으로 기뻐할 수 없게 된 không có 것이죠. thể thực sự vui mừng được ạ. 그 이유는 뭐 때문에요? Lý do là vì gì ạ? 아담의 범죄 때문에. Là vì sự phạm tội của Adam à? 근데 그 모습을 보면서 Nhưng khi nhìn hình ảnh đó 유일하게 즐거워하는 존재가 있었습니다. duy nhất có một chủ thể cảm thấy vui mừng ạ. 마귀입니다. Đó là ma quỷ ạ. 아담의 범죄로 에덴 동산의 기쁨이 사라졌던 그날요. Vào ngày mà vì sự phạm tội của Adam mà niềm vui trong khu vườn đó bị biến mất, 마귀는 너무나 즐거워할 뿐만 아니라 통쾌하게 생각을 했을 겁니다. thì đó là ngày mà ma quỷ cảm thấy rất vui mừng và cảm thấy rất khoái chí ạ. 아담의 범죄로 기쁨의 동산 에덴 동산은 땅에 묻혔습니다. Bởi sự phạm tội mà khu vườn Eden là khu vườn của niềm vui đã bị vùi xuống vực sâu của đất ạ. 아담의 범죄로 이 땅에는 진정한 기쁨이 사라지게 됐습니다. Bởi vì sự phạm tội của Adam ở trên đất này đã không có được niềm vui thực sự ạ. 잠언 12장 Chúng ta cùng mở Châm ngôn đoạn 12 ạ. 14장입니다. Châm ngôn đoạn 14 ạ. (13절) Câu 13. 잠언 14장 13절입니다. Châm ngôn đoạn 14 câu 13. 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc. Ngay cả trong 웃을 lúc cười 때에도 cợt, 마음에 lòng vẫn buồn 슬픔이 thảm 있고 và cuối cùng 즐거움의 cuộc vui 끝에도 là nỗi sầu khổ. 근심이 있느니라. 예. 이거 우리 구원받기 전에 우리 마음이잖아요. Đây chẳng phải là tấm lòng của chúng ta trước khi nhận được sự cứu rỗi hay 물론 sao ạ? 우리가 웃을 때도 있었습니다. Đương nhiên cũng có lúc chúng ta cười ạ. 물론 우리가 즐거워할 때도 있었습니다. Đương nhiên cũng có lúc chúng ta thấy vui ạ. 근데 잠깐이었잖아요. Nhưng mà nó chỉ là thoáng qua thôi ạ. 사람은 하나님의 형상으로 창조됐습니다. Con người đã được sáng tạo theo hình ảnh của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 사랑의 짝으로 창조됐습니다. Con người được sáng tạo làm một nửa kia yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 그런 사람이 하나님과 관계가 깨졌는데 어떻게 진정으로 기뻐할 수 있겠습니까? Con người ở trong trạng thái bị chia rẽ với Đức Chúa Trời như vậy thì làm sao mà có thể vui mừng một cách thực sự được ạ? 이 세상의 모든 것을 다 소유한다 할지라도요. 그 마음의 슬픔과 공허함은 채워지지 않는 거예요. Cho dù có được cả thế gian này đi nữa thì cái tấm lòng hư không và cảm thấy trống trải cũng như là cảm thấy không vui nó cũng không thể nào mà được lấp đầy ạ.
솔로몬 기억하실 거예요. Mọi người có lẽ sẽ nhớ đến Salomon ạ. 솔로몬은 내가 갖고 싶은 거 다 가져봤던 사람입니다. Salomon là người có được tất cả mọi thứ mà mình muốn à. 솔로몬은 내가 해보고 싶은 거 다 해봤던 사람입니다. Salomon là người có thể làm tất cả những gì mình muốn à. 솔로몬 아내가 1000명이 있었고요. Salomon có 1000 người vợ à. 집에다는 보물을 쌓아뒀고요. Ông cất chứa của cải báu vật ở trong nhà. 내가 살고 싶은 집을 만들어서 거기서 살아보기도 했습니다. Ông cũng đã xây dựng những ngôi nhà mà mình muốn và sống ở trong đó. 그랬던 그가 뭐라고 고백을 Nhưng mà dẫu 했습니까? vậy thì ông đã bộc bạch thế gì ạ? 헛되고 헛되며 헛되고 헛되니 모든 것이 헛되도다. Hư không của sự hư không của sự hư không, tất cả đều hư không. 기쁘고 행복하다고 하지 않았습니다. Chứ ông không nói là mình vui mừng và hạnh phúc à? 오히려 헛되다라는 걸 더욱 느꼈던 Mà 것이죠. ngược lại là ông cảm thấy không có hạnh phúc à? Và hư không à? 그리고 이어서 얘기를 했죠. Thêm vào đó tiếp nối ông cũng có nói à? 강물이 다 바다로 흐르는데 바다를 채우지 못한다. Cho dù nước sông có tràn ra biển thì biển cũng không bao giờ bị tràn bị ngập à? 무슨 뜻일까요? Cái này có nghĩa là sao ạ? 지금도 이 세상 많은 강물들이요 뚝딱하는 이 시간에도 바다로 흘러 들어가고 있습니다. Trong suốt thời gian qua thì những dòng sông luôn chảy ra biển ạ. 그러면 바다로 흘러 들어간 강물의 양만큼 육지로 흘러 넘쳐야 되잖아요. Và đáng nhẽ ra vậy thì nước biển nó phải trào dâng vào trong lục địa bằng những lượng nước từ sông đổ ra biển đúng không ạ? 근데 왜 강물이 바다를 다 채우지 못합니까? Nhưng mà tại sao nước sông nó cũng không đổ làm đầy tràn được nước biển à? 물의 순환의 법칙 때문에 물이 증발돼서 그러잖아요. Đó là chẳng phải là vì vòng tuần hoàn của nước được bay hơi trưng cất lên đúng không ạ? 이 세상의 즐거움이 그렇다라는 겁니다. Niềm vui của thế gian này nó cũng vậy à? 우리가 세상 것으로 즐거워할 수 있습니다. Chúng ta có thể vui mừng bởi những cái của thế gian 기뻐할 à? 수 Chúng ta 있습니다. có thể vui mừng à? 근데 그 즐거움과 기쁨은 결코 오래가지 않습니다. 증발됩니다. Nhưng mà sự vui mừng đó thì nó không kéo dài lâu bởi vì rồi nó sẽ bị bốc hơi à? 하나님과의 단절로 인한 영혼의 슬픔은 결코 세상 것으로 채워지지 않는 거예요. Cái sự đoạn tuyệt giữa linh hồn của con người với Đức Chúa Trời thì cuối cùng dùng những cái niềm vui của thế gian thì không có thể nào làm lấp đầy được ạ. 죄인으로 태어나서 Vì mình sinh ra là tội nhân 죄로 인해 저주받은 세상에 살고 있는 우리 사람들입니다. và sống ở trong thế gian bởi tội lỗi mà bị rủa xả như thế này. 우리를 창조해 주신 하나님과 우리가 관계가 깨져 있었습니다. Và mối quan hệ của chúng ta với Đức Chúa Trời là đấng sáng tạo đã bị rạn nứt. 그런데 어떻게 우리에게 기쁨이 있을 수 Thì 있었겠어요? làm sao mà chúng ta có thể có được niềm vui à? 그리고 Và nữa, 그 죄 가운데 수고와 슬픔 가운데 살아가는 사람들을 보시는 하나님 마음은 어떠셨겠어요? tấm lòng của Đức Chúa Trời khi mà nhìn vào những người sống ở trong những sự đau buồn và tội lỗi thì Ngài thấy thế nào ạ? 내가 너무나 사랑하는 존재들이 Những tồn tại mà mình rất yêu thương như vậy 죄인으로 태어나서요. lại sinh ra là tội nhân 죄 가운데 살아가는 모습을 보십니다. và sống ở trong tội lỗi 진정한 기쁨도 소망도 없이 살아가는 모습을 하나님이 보셨습니다. và thấy cái hình ảnh là sống ở trong một đời sống không có niềm vui và hy vọng gì 그 마음이 어떠셨을까요? thì tấm lòng của Đức Chúa Trời sẽ thấy sao ạ? 하나님이 왜 우리를 창조하셨습니까? Tại vì sao Đức Chúa Trời lại sáng tạo chúng ta? 영원한 기쁨을 주시려고 그랬거든요. Là để ban cho chúng ta niềm vui đời đời à? 영원한 기쁨의 세계 천국에서 같이 사시려고 우리를 만드셨거든요. Ngài đã tạo dựng ra chúng ta để chúng ta có thể có niềm vui đời đời ở trong thiên đàng à? 근데 사람들이 그런 기쁨과 소망이 없는 채 살아가는 모습을 보시는 하나님이 얼마나 Nhưng 슬프셨겠어요. mà khi mà nhìn vào hình ảnh con người sống ở trong thế gian không có niềm vui và sự hy vọng như vậy thì Đức Chúa Trời cảm thấy buồn biết bao à? 그래서 하나님께서는요. Bởi vậy nên Đức Chúa Trời 이 일을 다시 시작하셨습니다. Ngài đã làm lại 6일 동안 우주 만물을 창조하시고 기쁨 가운데 안식하셨던 그분께서 다시 이 일을 시작하셨습니다. Đức Chúa Trời đấng đã tạo dựng thế gian trong 6 ngày và đến ngày thứ 7 thì Ngài đã nghỉ ngơi nhưng bây giờ Ngài lại bắt đầu làm lại à? 어떤 일을요? Ngài đã làm lại công việc gì à? 우리에게 다시 진정한 기쁨을 주시는 그 일이요. Là công việc để đem lại cho chúng ta niềm vui thực sự à? 온전한 기쁨이 깨진 게 죄 때문이니까요. Cái làm vỡ đi niềm vui trọn vẹn đó chính là tội lỗi à? 우리가 진정으로 기쁘게 살아갈 수 없는 이유가 죄 Lý 때문이니까요. do chúng ta không có thể sống một cách vui mừng đó chính là vì tội lỗi à? 하나님께서 그 죄 문제를 해결해 주시고 Đức Chúa Trời muốn giải quyết vấn đề tội lỗi đó cho mình 우리에게 영광스러운 영원한 즐거움을 주시려고요. và muốn ban cho chúng ta niềm vui vinh quang đời đời à? 한 분을 예비하셨습니다. Nên Ngài đã dự bị một đấng à? 그분이 바로 예수님이십니다. Đấng đó chính là Đức Chúa Giêsu à? 예수님이 이 땅에 오신 이유는요. Lý do Đức Chúa Giêsu đến trên đất này à? 우리를 구원해 주셔서 우리의 기쁨을 회복시켜 주시고 Đó là để cứu vớt chúng ta và hồi phục niềm vui cho chúng ta. 그 모습을 보시고 하나님이 기뻐하실 수 있도록 오신 거예요. Và đến để cho Đức Chúa Trời có thể cảm thấy vui mừng khi nhìn vào hình ảnh này à? 그래서 예수님이 이 땅에 화목 제물로 오셨습니다. Bởi vậy nên Đức Chúa Giêsu đã đến trên thế gian này để làm sinh tế hòa giải à? 화목의 뜻이 무엇입니까? Hòa giải là gì ạ?
갈등이 있었는데 là vốn dĩ hai bên có cái sự mâu thuẫn 그 갈등이 해결되고 다시 화합하는 것이잖아요. nhưng mà khi giải quyết mâu thuẫn thì hai bên được hòa hợp lại với nhau 우리가 죄 때문에 하나님과의 관계가 깨졌습니다. Vì tội lỗi mà mối quan hệ giữa chúng ta với Đức Chúa Trời đã bị 하나님과의 giãn nứt 관계가 단절됐습니다. Mối quan hệ của chúng ta với Đức Chúa Trời đã bị cắt đứt 죄 đoạn 때문에. tuyệt vì tội lỗi 그래서 하나님 예수님께서 그 죄를 해결해 주시고 Vì thế nên Đức Chúa Giêsu đến để giải quyết tội lỗi đó 다시 우리가 하나님과 화목할 수 있도록 이 땅에 오신 거예요. và đến trên đất này để cho chúng ta lại trở nên hòa giải, hòa hợp với Đức Chúa Trời 요한일서 2장 Chúng ta cùng mở sách Giăng nhất đoạn 2 2절입니다. câu 2 요한일서 2장 2절. Giăng nhất đoạn 2 câu 2 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc. 저는 우리 죄를 위한 화목 제물이니 우리만 위할 뿐 아니요 온 세상의 죄를 위함이다. 여기서 저는 예수님이십니다. Ở đây có nói rằng Ngài ở đây là Đức Chúa Giêsu 예수님은 우리 죄를 위한 화목 제물입니다. Đức Chúa Giêsu chính là sinh tế hòa giải vì chúng ta. 예수님께서 우리 죄를 깨끗이 다 씻어 주심으로요. Đức Chúa Giêsu đã dùng cái sự rửa sạch mọi tội lỗi của chúng ta. 하나님 앞에 문제가 되는 우리 죄를 깨끗이 씻어 주셔서 Ngài đã rửa sạch mọi tội lỗi của chúng ta là cái trở thành vấn đề trước mặt Đức Chúa Trời. 다시 하나님과 우리가 화목되게 해 주시려고 오신 거예요. Và đến để cho chúng ta lại trở nên hòa giải với Đức Chúa Trời 사람은 하나님의 형상으로 창조됐습니다. Con người đã được sáng tạo theo hình ảnh của Đức Chúa Trời 그러니까 하나님이 아니면 결코 진정으로 기뻐할 수 없는 거예요. Bởi vậy nên nếu như không phải là Đức Chúa Trời thì không có thể nào mà có được niềm vui thực sự trọn vẹn 하나님과 문제가 생기면 결코 기뻐할 수 없는 겁니다. Nếu như mà mình có vấn đề phát sinh với Đức Chúa Trời thì không thể nào mà cảm thấy vui vẻ được 어떤 회사에서 일하는 직원이 Có 있습니다. nhân viên này đang làm việc ở công ty 사장님과 갈등이 생겼어요. Người này có cái mâu thuẫn với sếp 그러면 그 직원이 회사에서 일을 할 때 어떻게 온전히 기뻐할 수 Vậy 있겠어요? thì cái nhân viên đó khi làm việc ở công ty thì làm sao mà vui mừng trọn vẹn được 사장님과 갈등이 있는데 Trong khi có cái sự mâu thuẫn với sếp 남편과 아내 사이에 갈등이 생겼습니다. Hay giữa vợ chồng với nhau có mâu thuẫn 부모와 자식 간에 갈등이 생겼습니다. Giữa cha mẹ với con cái có mâu thuẫn 어떻게 가정 생활 중에 기뻐할 수 있겠어요? Làm thế nào mà có thể có một đời sống trong gia đình vui vẻ được 우리도 그렇습니다. Chúng ta cũng vậy 하나님께서 우리의 죄를 깨끗이 씻어 주시려고 예수님을 보내주셨어요. Đức Chúa Trời đã gửi Đức Chúa Giêsu đến để rửa sạch mọi tội lỗi cho chúng ta. 그래서 예수님은 화목 제물로 이 땅에 오셨습니다. Bởi vậy nên Đức Chúa Giêsu đã đến trên thế gian này làm sinh tế hòa giải 그래서 우리가 구원받을 때 우리가 기뻐하고요. Bởi vậy nên khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi thì chính chúng ta là người vui mừng 그 모습을 보시는 하나님의 기쁨을 위해서 예수님께서 십자가를 기쁘게 참으신 겁니다. Và Đức Chúa Giêsu cũng vui chịu thập tự giá vì nhớ đến hình ảnh mà Đức Chúa Trời sẽ nhìn thấy việc mà con người nhận được sự cứu rỗi và vui mừng 히브리서 12장 Chúng ta cùng mở sách Hebrew đoạn 12 2절입니다. câu 2 히브리서 12장 2절. Hebrew đoạn 12 câu 2 찾으셨으면 같이 Nếu đã 읽겠습니다. tìm được thì chúng ta cùng đọc. 믿음의 주요 또 온전케 하시는 이인 예수를 바라보자. 저는 그 앞에 있는 즐거움을 위하여 십자가를 참으사 부끄러움을 개의치 아니하시더니 하나님 보좌 우편에 앉으셨느니라. 예수님께서 십자가를 참으사, 베트남 성경에는요 십자가를 기쁘게 참으셨다라고 했습니다. Ở trong kinh thánh tiếng Việt có nói là Ngài vui chịu thập tự giá. 왜냐하면 그 앞에 있는 즐거움을 보셨다 그랬거든요. Đó là vì sao ở đây đằng trước có nói là vì Ngài vì Ngài có niềm vui đặt trước mặt mình 예수님이 보셨던 그 즐거움이 어떤 즐거움일까요? Niềm vui mà Đức Chúa Giêsu nhìn vào đây là niềm vui gì 하나님 아버지의 뜻을 이룸으로 하나님이 기뻐하시는 그 즐거움을 보신 겁니다. Đó là Ngài nhìn vào niềm vui khi Đức Chúa Trời thấy cái việc mà mình đang kế hoạch nó được hoàn tất 하나님의 뜻은 Ý muốn của Đức Chúa Trời 예수님을 보고 믿는 자마다 영생을 얻는 것입니다. Đó chính là hễ ai tin con ấy thì được sự sống đời đời 하나님의 소원은요. Ước muốn của Đức Chúa Trời 모든 사람이 구원을 받는 là 것입니다. tất cả mọi người nhận được sự cứu rỗi 그러려면 Để vậy
예수님께서 십자가에서 우리 모든 죄를 다 갚으셔야 되잖아요. Đức Chúa Giêsu phải trả giá cho mọi tội lỗi của tất cả chúng ta, đúng không ạ? 그래서 우리 죄가 깨끗이 씻겨지고 Bởi vậy nên Ngài đã rửa sạch mọi tội lỗi của chúng ta. 우리와 하나님의 관계가 다시 회복됐을 때에 Và khi mà hồi phục lại mối quan hệ của chúng ta với Đức Chúa Trời ạ, 그것이 하나님의 가장 큰 기쁨이잖아요. đó chính là niềm vui lớn nhất đối với Đức Chúa Trời ạ. 그 하나님의 마음을 알 수 있는 게요. 바로 누가복음 15장 탕자의 비유입니다. Và cái mà có thể giúp cho chúng ta hiểu được về tấm lòng đó của Đức Chúa Trời thì đó chính là ví dụ ở trong sách Luca đoạn 15 nói về người con hoang đàng ạ. 부자 아버지가 있었는데요. Người con trai này có một người cha giàu có ạ. 둘째 아들이 아버지에게 말하는 Và 거예요. người con trai thứ hai có nói với cha mình, 나중에 자기에게 돌아올 유산을 미리 달라고 하는 겁니다. xin cha cho con trước phần tài sản mà sau này con sẽ nhận. 근데 둘째 아들이 그 재산을 받아서 먼 외국으로 Nhưng mà 떠나버렸잖아요. sau khi mà con trai thứ hai cầm theo số tiền đó thì đã đi đến một nơi xa lạ, đúng không ạ? 거기서 허랑방탕하게 다 써버렸습니다. Và sau đó người con đã tiêu xài hoang phí ở đó ạ. 아들이 이제 돈을 다 Và 써버렸죠. lúc này ạ, người con không còn một đồng nào ạ. 엎친 데 덮친 격으로 그 자기가 있던 곳에 흉년이 들었습니다. Và lại cộng thêm khó khăn nữa là nơi mà người đó ở nằm đấy lại bị nạn đói ạ. 근데 돈 있을 때야 친구들이 옆에 다가오지 돈 없으니 누가 오겠어요? Lúc có tiền, 외국에서. lúc có tiền thì còn có bạn, còn lúc không có tiền thì ở nơi nước ngoài đất khách như vậy thì làm gì có ai đến bắt bạn à? 그러니까 그 둘째 아들이요 아무도 별로 하기 싫어하는 돼지치는 일을 하면서 살았잖아요. Lúc đó thì người con trai thứ hai đã phải làm cái việc mà không ai thích làm và ăn đồ của heo, đúng không ạ? 사람이 안 먹는 돼지가 먹는 쥐염 열매를 먹으려고 해도요 누가 주는 사람이 없었습니다. Và kể cả dù mong muốn khao khát ăn cái vỏ đậu dành cho heo đi nữa thì cũng không có ai quan tâm và cho người này ăn à. 아들이 고난을 겪으니까 아버지 사랑이 생각이 나잖아요. Và khi mà người con thứ hai này gặp phải khổ nạn thì đã nghĩ đến tình yêu thương của cha, đúng không ạ? 아이고, 우리 아버지 집에는 품꾼들도 양식이 많은데 Trong khi nhà cha mình thì có nhiều người làm công và đầy đồ ăn, 나는 여기서 이렇게 굶어 죽게 되었구나. còn mình thì đang phải chịu đói, chết ở đây. 아버지에게 돌아가자. Bây giờ mình phải quay về với cha mới được. 아버지가 받아주셔서 Xin cha tiếp nhận mình. 종으로라도 받아주시면 받아주시는 거고 Xin cha nếu cha mà tiếp nhận cho mình làm đầy tớ thì mình làm đầy tớ. 그런 마음으로 이제 집으로 돌아가는데요. Với tấm lòng như vậy thì người con trai đã quay trở về ạ. 집으로 돌아오는 둘째 아들의 모습을 아버지가 멀리서 봤습니다. Người cha đã nhìn thấy hình ảnh của người con trai thứ hai quay trở về từ xa. 어떻게 먼저 볼 수 있었을까요? Làm thế nào mà người cha có thể nhìn thấy con trai mình trước à? 아버지는 그 둘째 아들이 나간 날부터 아들이 걱정됐거든요. Tại vì từ ngày người con trai thứ hai này rời khỏi nhà thì người cha luôn lo lắng à. 아들이 돌아오기를 그렇게 기다렸거든요. Người cha luôn trông ngóng cái việc con trai quay trở về như vậy 그래서 à. 늘 그 동네로 들어오는 그 길 거기에 서서 아들이 돌아오기를 바랬던 거예요. Bởi vậy nên người cha luôn đứng ở cái cánh cổng ở ngoài luôn chờ ngày con quay trở về à. 그리고 아버지가 이제 아들의 모습을 보니까 달려갔습니다. Và khi mà nhìn thấy hình ảnh của người con, người cha đã ngay lập tức chạy à. 제가 예전에 말씀드렸습니다. Giống như trước đây thầy đã chia sẻ ạ. 여러분 중년의 남자들은 웬만해서 달리지 Thưa 않습니다. mọi người, những người nam trung niên rồi ạ, nếu không phải chuyện gì gấp quá, cần thiết quá thì sẽ không có chạy đâu ạ. 아버지 달려가잖아요. Nhưng mà người cha này đã chạy à. 아들 잘 왔다. Con trai của cha quay về này như thế này là tốt quá 왜 rồi. 그랬냐? 아버지는 아들을 책망하지 Cha 않았습니다. không có trách mắng mà bảo rằng sao con lại làm vậy. 혼내지도 않았습니다. Và cũng không có mắng mỏ à. 그냥 아버지는 너무나 기뻤습니다. Mà cha chỉ cảm thấy rất là vui à. 내 아들이 죽었는데 다시 살아났다. Bởi vì con trai ta đã chết nhưng nay đã sống lại. 내가 아들을 잃었는데 다시 찾았다. Ta đã mất con nhưng nay đã tìm lại. 우리 같이 즐거워하자. Chúng ta chẳng phải cũng vui mừng cùng hay sao ạ? 아버지는 집에 있는 살찐 소를 잡고요. Người cha đã bắt những con béo tốt ở trong nhà để thịt. 아들에게는 가장 좋은 옷과 신발을 신겨주고요. Và mặc cho con những chiếc áo tốt nhất, những chiếc giày tốt nhất. 너무나 기뻐했습니다. Cha đã rất vui à. 그러니까 아버지는 자식이 돌아오기까지는요. Cho đến khi mà người con quay trở về à. 아무리 좋은 음식을 먹어도 Thì cho dù người cha có ăn những đồ ăn ngon thế nào 아들이 걱정이 되고 thì vẫn lo cho con à. 아무리 좋은 옷을 입어도요. Cho dù mặc cái áo đẹp đến mấy à 아들이 걱정될 거 아니에요. thì vẫn lo với con à. 그게 하나님 아버지의 모습입니다. Đó là tấm lòng của cha Đức Chúa Trời à. 우리가 구원받기까지. Cho đến khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi à. 우리가 둘째 아들처럼 Giống như người con trai thứ hai à. 주님께 받은 귀한 것들을 얼마나 허비했습니까? Chúng ta đã lãng phí biết bao nhiêu những cái quý giá mà Đức Chúa Trời ban cho mình à. 주님이 주신 시간도 허비했었고요. Chúng ta cũng đã lãng phí thời gian mà Chúa ban cho. 주님께서 맡기신 젊음도 허비했었고요. Chúng ta cũng đã lãng phí tuổi trẻ mà Chúa ban 재물도 cho. 허비했었고요. Chúng ta cũng đã lãng phí tiền tài. 재능도 허비했었고요. Chúng ta cũng đã lãng phí tài năng ạ. 주님 나라 복음을 위해 사용해야 되는데 Chúng ta phải sử dụng những cái đó vào việc truyền giao tin lành ạ. 그게 하나님께 기쁨이고 내게 기쁨인데 Và đó nó mới là thành niềm vui của mình và niềm vui của Đức Chúa Trời ạ. 우리가 다 허비해버렸잖아요. Nhưng mà chúng ta đều đã lãng phí nó đúng không ạ? 그런데 우리가 구원받았을 때 Nhưng khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi à,
복음의 말씀을 들었을 때 Khi mà chúng ta nghe lời tin lành 얼마나 감사했습니까? lúc đó chúng ta cảm tạ biết bao 나는 죄 지은 것밖에 없는데 Ngoài cái việc phạm tội ra thì mình không làm được gì 하나님께서 독생자를 이 세상에 보내주셨잖아요. Nhưng mà Đức Chúa Trời đã gửi con trai độc nhất đến thế gian này đúng không ạ? 나를 위해서. Vì mình 그 복음을 듣고 깨달았을 때 너무나 기뻤습니다. Và khi mà mình nghe tin lành này và nhận biết được thì mình rất vui mừng 그러니까 하나님은 너무 기뻐하셨고요. Đức Chúa Trời cũng rất vui mừng 우리도 너무 기뻤잖아요. Và chúng ta cũng rất vui mừng đúng không ạ? 나 같은 사람을 위해서 예수님께서 십자가에 달리셨구나. Vì một người như mình mà Đức Chúa Giêsu đã chịu treo ở trên thập tự giá. 그 즐거움을 예수님이 기대하셨던 거예요. Đức Chúa Giêsu đã chờ đợi trông mong vào niềm vui đó 예수님이 십자가를 지시면 Đức Chúa Giêsu vác thập tự giá 우리 모든 죄를 깨끗이 씻어 주시면 và khi mà mọi tội lỗi của chúng ta được rửa sạch. 그래서 우리가 구원받으면 하나님이 그렇게 기뻐하시고 Nhờ đó mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi và Đức Chúa Trời bởi điều đấy mà rất vui mừng. 우리가 기뻐하고 Chúng ta cũng vui mừng. 그 기쁨을 보신 겁니다. Chúa nhìn vào niềm vui đó 우리가 구원을 받을 때 비로소 영광스러운 즐거움을 얻게 되잖아요. Khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi thì lúc đó chúng ta mới có niềm vui vinh quang đời đời đúng không ạ? 베드로전서 1장입니다. Chúng ta cùng mở sách Phi-e-rơ nhất 8절 9절 Biết trang nhé. 베드로전서 1장 Sách Phi-e-rơ nhất đoạn 1 8절 9절 câu 9 câu 8 câu 9. 먼저 9절 Trước tiên câu 9 믿음의 결국 곧 영혼의 구원을 받음이라. Vì anh em nhận được thành quả của đức tin là sự cứu rỗi linh hồn mình. 믿음의 결국이 뭐냐? 믿음의 결과가 무엇이냐? 내가 바른 믿음을 가진 게 무엇이냐? Kết cục của việc có đức tin, cái kết cục của việc có đức tin đúng đắn là gì ạ? 방언하는 게 아닙니다. Không phải là cái việc nói tiếng lạ 기적을 행하는 것도 아닙니다. và cũng không phải là việc làm kỳ tích 교회 자주 나가게 되는 것도 và 아닙니다. cũng không phải việc là đến hội thánh thường xuyên 믿음의 결국은 영혼의 구원을 받는 것입니다. Kết cục của đức tin đó là sự cứu rỗi linh hồn mình 근데 이 영혼의 구원을 받으면요. Khi mà mình nhận được sự cứu rỗi của linh hồn 8절 같이 câu 읽겠습니다. 8 chúng ta cùng đọc. 예수를 너희가 보지 못하였으나 사랑하는도다. 이제도 보지 못하나 믿고 말할 수 없는 영광스러운 즐거움으로 기뻐하니. 여기 영광스러운 즐거움이라고 했습니다. Ở đây có nói là niềm vui, hân hoan trong niềm vui dạng người khôn tả. 예수님의 보혈을 통해서 구원받은 사람에게는 영광스러운 즐거움이 주어집니다. Đối với người đã nhận được sự cứu rỗi thông qua huyết máu của Đức Chúa Giêsu thì có niềm vui hân hoan dạng người khôn tả. 결코 이 세상이 줄 수 없는 즐거움입니다. Đó là niềm vui mà thế gian này không có thể cho chúng ta. 이 세상에서 우리가 찾을 수 없는 즐거움입니다. Là niềm vui mà chúng ta không có thể tìm kiếm ở trên thế gian này 주께서 내 마음에 두신 기쁨은 저의 곡식과 새 포도주의 풍성할 때보다 더하니이다. Niềm vui mà Chúa ban cho chúng con là niềm vui lớn hơn niềm vui khi Chúa có lúa mì và rượu nho dư dật. 우리가 세상에서는 뭘 얻어야 기쁘잖아요. Chúng ta phải đón nhận được cái gì đó trên thế gian này thì mới cảm thấy vui đúng không ạ? 무엇을 소유하고 있어야 기쁘잖아요. Mình phải sở hữu cái gì mới thấy vui đúng không ạ? 그런데 Tuy nhiên 이 세상의 모든 것을 다 잃을지라도 cho dù mình đánh mất mọi thứ ở trên thế gian này đi nữa, 구원을 받은 사람은 기뻐할 수 있습니다. nhưng đối với người đã nhận được sự cứu rỗi thì vẫn vui mừng 하박국 3장 Chúng ta cùng mở sách Ha-ba-cúc đoạn 3. 하박국 3장 Ha-ba-cúc đoạn 3, 구약 성경 1304페이지 정도 됩니다. trang 1066 ở giữa sách 17절에 câu 17 하박국 3장 17절입니다. Ha-ba-cúc đoạn 3 câu 17 비록 무화과 나무가 무성치 못하며 포도나무에 열매가 없으며 감람나무에 소출이 없으며 밭에 식물이 없으며 우리 양이 없으며 외양간에 소가 없을지라도 Cho dù cây vả sẽ không nứt lọc lửa, vườn nho ngưng ra trái, cây ô liu bị thất mùa, ruộng đồng không sinh sản lương thực, bầy chiên bị dứt khỏi giàn và không có bầy bò trong chuồng nữa. 18절 같이 Câu 읽겠습니다. 18 chúng ta cùng đọc. 나는 여호와를 인하여 즐거워하며 나의 구원의 하나님을 인하여 기뻐하리로다. 없고 없는데 어떻게 기뻐할 수 있습니까?
Không có. Nhưng mà làm sao bởi cái điều không có này mà lại vui được ạ? 구원을 받지 못한 사람들은 결코 기뻐할 수 없습니다. Người mà chưa nhận được sự cứu rỗi thì rốt cuộc không thể vui mừng được ạ. 근데 구원받은 사람은요. Nhưng mà người đã nhận được sự cứu rỗi ạ, 하나님의 자녀가 된 사람은요. người đã trở thành con cái của Đức Chúa Trời ạ, 이제 곧 있으면 천국에 들어갈 사람들은요. là những người mà bây giờ sớm sẽ được đi vào trong thiên đàng ạ, 정말 기뻐할 수 있습니다. thì có thể thực sự vui mừng ạ. 구원의 하나님 한 분으로도 우리는 기뻐할 수 Bởi 있습니다. Đức Chúa Trời là đấng của sự cứu rỗi thôi, chúng ta cũng có thể vui mừng đầy đủ ạ. 우리가 구원을 받을 때요. Khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi ạ, 나를 사랑하시는 하나님의 사랑을 확인한 거거든요. chúng ta đã xác minh được tình yêu thương của Đức Chúa Trời yêu thương chúng ta. 나를 위해 독생자를 주실 만큼 하나님은 나를 사랑하시는 Đức 거예요. Chúa Trời đã yêu thương chúng ta đến mức đã ban cho chúng ta con độc nhất của Ngài ạ. 이게 구원을 받은 사람들이 누릴 수 있는 즐거움입니다. Đây chính là niềm vui mà những người nhận được sự cứu rỗi có thể tận hưởng ạ. 그러니까 예수님께서 그 고통스러운 십자가를 즐겁게 참으신 이유는요. Lý do mà Đức Chúa Giêsu có thể vui mừng vác thập tự giá 우리에게 đau đớn như vậy, 이 구원의 즐거움, 영광스러운 즐거움을 주시려고요. đó là để ban cho chúng ta niềm vui vinh quang ạ. 그리고 그 모습을 보시면서 기뻐하시는 하나님의 즐거움을 위해서요. Và là vì niềm vui của Đức Chúa Trời cảm thấy vui mừng khi mà nhìn vào hình ảnh của chúng ta vui mừng ạ. 자, 이제 예수님의 공로로 구원받은 사람들은 기뻐할 수 있습니다. Những người mà đã nhận được sự cứu rỗi bởi công lao của Đức Chúa Giêsu thì có thể vui mừng ạ. 그 모습을 보시는 하나님도 기뻐하십니다. Và nhìn vào hình ảnh đó thì Đức Chúa Trời cũng cảm thấy vui mừng ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 그 모습을 보면서 분노하고 이를 가는 존재가 있으니 바로 마귀입니다. có một chủ thể cảm thấy rất phẫn nộ và nghiến răng khi nhìn vào hình ảnh này, đó chính là ma quỷ ạ. 마귀는 우리 구원은 뺏을 수 없습니다. Ma quỷ thì không có thể cướp đi sự cứu rỗi của chúng ta, 근데 구원의 즐거움은 뺏을 수 nhưng mà nó 있거든요. có thể cướp đi niềm vui của sự cứu rỗi ạ. 그래서 사단은요. Bởi vậy nên Satan ạ, 우리 그리스도인들이 기쁨 가운데 살지 못하도록 방해합니다. ngăn trở để cơ đốc nhân chúng ta không có thể sống ở trong niềm vui ạ. 무엇으로요? Bởi điều gì ạ? 죄로요. Bởi tội lỗi ạ. 여러분, 죄가 주는 즐거움이 있습니다. Thưa mọi người, có niềm vui mà tội lỗi đem lại ạ. 어떤 즐거움입니까? Là niềm vui gì ạ? 천박한 즐거움입니다. Là niềm vui rất là thấp hèn, lỗ mãn ạ. 잠깐의 즐거움입니다. Là niềm vui thoáng qua. 반드시 후회와 고통이 찾아오는 Là 즐거움입니다. niềm vui nhất định sẽ có sự hối tiếc, hối hận ạ. 그래서 Bởi vậy nên ạ, 마귀는 우리가 죄가 주는 즐거움에 빠져서 이 영광스러운 즐거움을 누리지 못하도록 하는 거예요. ma quỷ cố gắng làm cho chúng ta đón nhận lấy niềm vui sớm chóng qua này để đổi lại với lại niềm vui vinh quang ạ. 마귀는요, Ma quỷ ạ, 우리가 영광스럽고 이 완전한 즐거움을 누리지 못하도록 우리가 죄를 짓도록 부추깁니다. thúc đẩy, xúi giục chúng ta phạm tội để cho chúng ta không có thể đón nhận được niềm vui vinh quang ạ. 다윗은 하나님 마음에 합한 사람이었습니다. David là người đẹp lòng Đức Chúa Trời ạ, 누구보다 하나님을 사랑했던 là 사람이었습니다. người yêu thương Đức Chúa Trời hơn ai hết ạ. 그런데 그가 Tuy nhiên người đó ạ, 자기 신하의 부하의 아내와 간음죄를 지었습니다. David đã phạm tội tà dâm với lại vợ của hạ thần mình ạ. 그 간음죄의 기쁨이 얼마나 갔을까요? Bởi niềm vui đó cái niềm vui đó thì nó được kéo dài khoảng bao lâu ạ? 분명한 것은 Một điều rõ ràng ạ, 그 간음이 끝나자마자 다윗은 후회하고 자책했을 겁니다. ngay sau khi cái tội tà dâm kết thúc thì David lại cảm thấy hối hận và tự trách bản thân mình ạ. 죄책감이 마음에 엄습했을 거예요. Có lẽ rằng cái tấm lòng trách móc chính mình nó cứ đầy tràn trong lòng ạ. 그러니까 다윗은 그 간음의 즐거움을 선택함으로 구원의 즐거움, 영원한 즐거움을 잃어버린 것이죠. Bởi việc David lựa chọn niềm vui của thể xác mà đánh mất đi niềm vui ở trong vinh quang đời đời, đúng không ạ? 이게 마귀의 전략입니다. Đây chính là chiến lược của ma quỷ ạ. 시편 51편 Chúng ta cùng mở sách Thi Thiên đoạn 51 ạ. Câu 12 ạ. Thi Thiên đoạn 51 câu 12 ạ. 다윗이 범죄한 후에 이제 그 나단 선지자에게 책망을 받고 나서 했던 기도입니다. Đây chính là lời cầu nguyện của David sau khi mà phạm tội gian dâm và bị nhà tiên tri Nathan trách mắng ạ. 회개하는 것이죠. Đây là việc ông ăn năn ạ. 12절 같이 읽겠습니다. Câu 12. 12. Chúng ta cùng đọc câu 12 ạ. 주의 구원의 즐거움을 내게 회복시키시고 자원하는 심령을 주사 나를 붙드소서. 주의 구원의 즐거움을 회복시켜 달라고 하는 말은 주의 구원의 즐거움을 잃어버렸다라는 겁니다. Cái câu mà David xin rằng xin phục hồi niềm vui cứu rỗi của con ạ, của Chúa cho con, có nghĩa là ông đã đánh mất đi niềm vui này ạ. 구원의 즐거움은요.
Niềm vui của sự cứu rỗi à? 하나님과의 친밀한 사귐 가운데 계속 유지할 수가 Nó sẽ có 있거든요. thể liên tục duy trì khi mà chúng ta có mối quan hệ thân thiết, mật thiết với Đức Chúa Trời ạ. 그 마음이 있을 때 우리가 하나님을 자원하는 마음으로 섬길 수 Khi 있습니다. mà chúng ta có tấm lòng đó thì chúng ta mới có thể phục vụ Đức Chúa Trời với tâm linh tự nguyện được ạ. 근데 다윗은 죄 때문에요. Nhưng vì tội lỗi mà David 구원의 즐거움을 đã 잃어버렸습니다. đánh mất đi niềm vui của sự cứu rỗi ạ. 자원하는 심령을 Ông đã 잃어버렸습니다. đánh mất đi tâm linh tự nguyện ạ. 이것이 죄의 힘입니다. Và đây là sức mạnh của tội lỗi ạ. 여러분 우리는 마약보다 죄를 더 무서워해야 Thưa 합니다. mọi người, chúng ta phải sợ tội lỗi hơn ma túy ạ. 우리가 항상 기뻐하기 위해서는요. Để cho chúng ta có thể luôn vui mừng ạ, 죄의 즐거움을 거절해야 합니다. thì chúng ta phải từ chối niềm vui của tội lỗi ạ. 죄의 달콤한 유혹을 뿌리쳐야 합니다. Chúng ta phải đẩy lùi những cái cám dỗ về niềm vui của thể xác ạ. 세상의 것으로 즐거워해서는 안 됩니다. Chúng ta không được tận hưởng những niềm vui mà thế gian đem lại ạ. 천박하고 짧은 즐거움을 거기에 유혹받아서는 안 됩니다. Chúng ta không được để mình bị cám dỗ bởi những niềm vui ngắn hạn và những niềm vui thấp hèn ạ. 여러분 우리가 정말 가장 기쁘고 행복했을 때가 Thưa 언제였습니까? mọi người, cái lúc mà chúng ta cảm thấy vui mừng hạnh phúc nhất là khi nào ạ? 여러분 인생을 한번 돌아보십시오. Mọi người hãy thử nhìn lại cuộc đời của mình xem ạ. 내가 정말 가장 행복했을 때가 Lúc mà 언제셨습니까? mình cảm thấy vui mừng và hạnh phúc nhất là khi nào ạ? 구원을 받고 Đó là lúc nhận được sự cứu rỗi 기쁜 마음으로 주님 위해서 살 때 아니었습니까? và sống vì Chúa, thì đó chẳng phải là lúc đấy hay sao ạ? 하나님만 사랑했을 그때 아니었습니까? Không, và đó chẳng phải là lúc mà chúng ta yêu thương Đức Chúa Trời hay sao ạ? 그때 세상 것이 눈에 들어오지 않았었죠. Lúc đó thì những cái của thế gian nó không đi vào trong mắt mình, không lọt vào trong mắt mình, đúng không ạ? 세상의 유혹, 죄의 유혹 뿌리칠 수 있었습니다. Và chúng ta đã có thể đẩy lùi được tội lỗi ạ, và những cám dỗ của tội lỗi ạ. 그리스도인들은요. Cơ đốc nhân ạ, 구원의 즐거움을 가지고 có thể đem theo niềm vui của sự cứu rỗi 정말 하나님을 사랑하며 하나님의 일을 행할 때에 가장 즐겁습니다. và làm công việc của Đức Chúa Trời. Lúc đó là lúc mà cơ đốc nhân cảm thấy vui mừng nhất ạ. 다른 즐거움이 있다면 저에게 말씀해 주십시오. Nếu có niềm vui khác thì hãy nói cho thầy ạ. 없습니다. Không có ạ. 시편 기자는 Ký giả của sách Thi Thiên ạ, 하나님을 나의 극락의 하나님이라고 설명했습니다. có giải thích rằng Đức Chúa Trời là đấng cực lạc của tôi ạ. 극락의 하나님이요. Là Đức Chúa Trời cực lạc à? 극한 즐거움의 하나님이요. Là Đức Chúa Trời của tột cùng niềm vui à? 예, 맞습니다. Đúng rồi đấy ạ. 하나님을 사랑하면서 Trong khi yêu thương Đức Chúa Trời ạ, 하나님 뜻 가운데 살아갈 때 극한 즐거움이 있습니다. và sống ở trong ý muốn của Đức Chúa Trời thì lúc đó có niềm vui cực độ ạ. 사단은 우리 그 즐거움을 빼앗으려고 합니다. Satan thì muốn cướp đi niềm vui đó của chúng ta 죄로요. bởi tội lỗi à? 이 세상의 것으로요. Bởi những cái của thế gian này à? 우리가 영광스러운 구원의 즐거움을 누리지 못하도록요. Làm cho chúng ta không có thể tận hưởng được niềm vui ở trong thế gian à? 여러분이 더 이상 속지 맙시다. Thưa mọi người, chúng ta đừng để bị lừa nữa ạ. 죄의 즐거움은 결코 오래가지 않습니다. Niềm vui của việc phạm tội không có kéo dài lâu đâu ạ. 반드시 후회와 슬픔이 찾아옵니다. Nhất định sẽ có cái sự hối hận nó tìm đến à. 자, 그런데요. Thế nhưng ạ, 하나님은 우리가 연약한 존재라는 걸 잘 아십니다. Đức Chúa Trời biết rõ chúng ta là một chủ thể yếu đuối à. 그래서 우리가 구원의 즐거움을 잃어버렸을 때 회복할 수 있는 방법도 미리 준비해 두셨어요. Bởi vậy nên Đức Chúa Trời cũng ban trước cho chúng ta cái cách để cho mình có thể hồi phục được niềm vui à. 정말 하나님은 우리가 항상 기뻐하길 원하시거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời thực sự mong muốn chúng ta luôn vui mừng à. 구원의 즐거움을 잃어버렸을 때 Khi mà chúng ta đánh mất đi niềm vui của sự cứu rỗi à, 어떻게 그 기쁨을 회복할 수 있을까요? làm thế nào để có thể hồi phục được niềm vui đó à? 요한일서 Chúng 1장입니다. ta cùng mở sách Giăng nhất đoạn 1 à. 요한일서 1장 Giăng nhất đoạn 1 à. 9절. Câu 9 ạ. 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. Nếu mọi người 요한일서 tìm thấy rồi, 1장 9절입니다. chúng ta thì sẽ đọc ạ. Còn nếu 만일 chúng ta 우리가 xưng 우리 tội mình thì 죄를 Ngài là 자백하면 thánh tín, 저는 công chính sẽ 미쁘시고 tha tội cho 의로우사 chúng ta 우리 và 죄를 tẩy sạch chúng ta khỏi 사하시며 mọi điều bất 모든 chính. 불의에서 우리를 깨끗게 하실 것이요. 이 아담이 범죄 후에 하나님을 두려워해서 숨었잖아요. Sau khi Adam phạm tội thì ông đã trốn đi vì sợ Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 우리도 죄를 지으면 Khi mà chúng ta phạm tội 하나님이 두려워집니다. thì mình cũng trở nên sợ Đức Chúa Trời 하나님을 멀리하고 싶습니다. và muốn rời xa Đức Chúa Trời 근데 하나님이 그걸 아시잖아요. Nhưng Đức Chúa Trời cũng biết rõ điều này 우리가 범죄 후에 기쁨이 사라지는 걸 하나님이 Đức 아시잖아요. Chúa Trời biết rõ rằng sau khi mà chúng ta phạm tội thì chúng ta đánh mất đi niềm 그래서 vui 기쁨을 다시 회복할 수 있는 방법을 가르쳐 주신 Bởi 거예요. vậy nên Đức Chúa Trời dạy cho chúng ta cách để có thể hồi phục được niềm vui 우리가 우리 죄를 자백하면 Nếu như chúng ta xưng tội mình 우리가 자백은 할 수 있거든요. chúng ta thì có thể xưng tội 회개할 수 있잖아요. Chúng ta có thể ăn năn 하나님께 내 잘못을 그대로
고하는 것입니다. Chúng ta bộc bạch những gì mà mình đã làm y chang như vậy lên cho Đức Chúa Trời ạ. 하나님, 제가 이런 죄를 지었습니다. Thưa Đức Chúa Trời, con đã phạm tội này tội này. 하나님, 정말 죄송합니다. Con thực sự xin lỗi Chúa. 이런 죄까지 용서해 주심을 감사드립니다. Và cảm tạ ơn Chúa vì Ngài tha thứ cả tội lỗi như thế này của 제가 con. 다시는 이 죄를 짓지 않고 주님 뜻대로 살아갈 수 있도록 도와주세요. Xin Chúa giúp đỡ để bây giờ con không còn phạm phải tội này nữa mà có thể sống theo ý muốn của Chúa. 예, 그러면 하나님은요 정말 용서해 주십니다. Dạ vâng, nếu như vậy thì Đức Chúa Trời thực sự tha thứ cho ạ. 새로운 마음을 주시고요. Thì Chúa sẽ ban cho tấm lòng mới ạ. 다시 주님 뜻대로 살아갈 수 있도록 해주십니다. Và Ngài sẽ làm cho chúng ta lại tiếp tục có thể sống vì Chúa ạ. 그래서 우리가 구원의 기쁨을 다시 회복할 수 있도록 도와주시는 Bởi 거예요. vậy nên Chúa lại bắt đầu hồi phục được niềm vui về sự cứu rỗi cho chúng ta. 또 두 번째 방법은요. Và phương pháp thứ hai ạ, 내가 죄가 있을 때 đó là khi mà chúng ta có tội lỗi ạ, 더 적극적으로 교제 안에 들어가야 합니다. chúng ta càng phải đi vào trong sự thông công một cách tích cực hơn nữa ạ. 예수님께서 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói ạ, 내가 너의 발을 씻긴 것처럼 너희도 서로 발을 씻어주는 게 옳으니라. các con hãy rửa chân cho nhau như ta đã rửa chân cho các con, điều ấy là phải. 발을 씻어주신다라는 말씀은요. Cái lời nói rằng Ngài rửa chân ạ, 당시의 중동에서는 신발이 샌들입니다. ngày xưa ở bên Trung Đông là người ta đi những cái dép xăng-đan ạ. 그러니까 샌들을 신고 나가면 그 건조한 흙들이 발에 Và 묻잖아요. khi mà đi xăng-đan ra ngoài sa mạc bụi như vậy ạ, thì những cái hạt bụi nó sẽ bám hết lên chân ạ, 발이 더러워지는 và 거예요. chân nó sẽ trở nên bẩn ạ. 우리도 그래요. Chúng ta cũng vậy ạ. 우리가 구원을 받았지만 Mặc dù chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi ạ, 세상에 있다 보니까요. nhưng vì chúng ta cũng đang ở trong thế gian ạ, 세상 것들을 접촉하게 되고 nên chúng ta cũng tiếp cận với những thứ của thế gian, 세상을 가까이 할 수도 있게 되고 và chúng ta có thể gần gũi với thế gian 또 ạ. 육신의 정욕이 있으니까요. Mà bởi vì mình có cái dục vọng của thể xác 육신의 ạ, 정욕을 따라 살면서 죄를 지을 수도 있는 거예요. mình có thể sống theo dục vọng của thể xác và phạm tội ạ. 그러면 내 발이 더러워진 것처럼 Như vậy ạ, chân của mình cũng sẽ bẩn ạ. 내 마음도 수치심과 부끄러움이 생기죠. Cũng vậy, tấm lòng của mình cũng sẽ cảm thấy bẩn và cảm thấy xấu hổ giống như chân bẩn ạ. 그때 어떻게 해야 되냐면요. Lúc đó thì chúng ta phải làm gì ạ? 교제 안으로 더 오셔야 합니다. Chúng ta càng phải đi vào trong sự thông công ạ. 그러면 주님께서 교제 안에서 그 발을 씻어 주시거든요. Nếu vậy ạ, thì Chúa sẽ rửa cái đôi bàn chân đó của chúng ta qua cái sự thông công ạ, 말씀으로 thông qua lời của Chúa ạ, 교제 안에서 thông qua ở bên trong sự thông công ạ, 형제자매님들의 어떤 위로의 말로 thông qua cái lời an ủi nào đó của anh chị em ạ, 어떤 상황으로요. và bởi hoàn cảnh nào đó ạ, 정말 새로운 마음을 mà 주신다니까요. Chúa lại ban cho chúng ta tấm lòng mới ạ. 어떤 분들은 Có người ạ, 내가 죄를 많이 지어서 교제를 멀리하신 분들도 계십니다. bởi vì tội lỗi mà rời xa cái sự thông công ạ. 그러시면 안 돼요. Nhưng mà không được như vậy ạ. 그럴수록 더 교제로 들어오셔야 Càng 합니다. lúc như vậy thì chúng ta càng phải đi vào trong sự thông công một cách sâu sắc hơn ạ. 여러분, 우리가 오토바이 세차할 때가 있습니다. Có khi là chúng ta phải rửa xe ạ. 집에서 한번 세차하러 가셔요? 아니면 그냥 그대로 가셔요? Có ai là rửa xe trước một lượt ở nhà rồi đem ra tiệm rửa xe, hay là chúng ta cứ thế mà đem cái xe ra rửa ạ? 예? Như thế nào ạ? 집에서 세차하고 가시는 분 없으시죠? Chắc là không có vị nào là rửa xe trước ở nhà một lượt rồi đem đi ra ngoài quán đúng không ạ? 그냥 그대로 세차장 Mà 가시잖아요. chúng ta cứ đem cái xe đó ra ngoài quán luôn đúng không ạ? 우리도 그렇습니다. Chúng ta cũng vậy ạ. 하나님은 우리의 연약함을 잘 아십니다. Đức Chúa Trời biết rõ cái sự yếu đuối của chúng ta. 우리가 기쁨 가운데 살기를 원하십니다. Đức Chúa Trời muốn chúng ta sống ở trong niềm vui ạ. 그래서 이 교제 안에서 Bởi vậy nên ở trong sự thông công như thế này, 우리의 마음을 또 씻겨주시는 거예요. Chúa cũng rửa sạch tấm lòng của chúng ta thông qua sự thông công ạ. 우리가 항상 기뻐하길 원하시거든요. Vì Chúa mong muốn chúng ta luôn vui mừng ạ. 아시겠죠? Mọi người biết chưa? 또 하나님께서 항상 기뻐하라고 하셨습니다. Và Đức Chúa Trời đã nói với chúng ta hãy vui mừng mãi mãi. 자, 그런데 우리가 기뻐할 수 없을 때도 있잖아요. Nhưng mà cũng có lúc chúng ta không thể vui mừng đúng không ạ? 솔직히 Thực ra thật là vậy ạ. 언제요? Là khi nào ạ? 고난 중이에요. Khi trong khổ nạn ạ. 고난 중에 참 슬프죠. Trong khổ nạn rất buồn đúng không ạ? 마음이 힘들죠. Tấm lòng rất mệt mỏi đúng không ạ? 너무나 어렵잖아요. Rất là khó khăn đúng không ạ? 근데 하나님께서는요. Nhưng mà Đức Chúa Trời ạ, 고난을 기쁘게 여기라고 하셨습니다. có nói rằng hãy vui mừng vì khổ nạn ạ. 왜냐하면 Vì sao ạ? 그 고난을 통해서 우리에게 인내라고 하는 게 만들어지거든요. Bởi vì thông qua khổ nạn mà Đức Chúa Trời rèn luyện chúng ta tính kiên nhẫn ạ. 야고보서 1장 Chúng ta cùng mở sách Gia Cơ đoạn 1 ạ. 2절입니다. Câu 2 ạ. 야고보서 1장 2절. Gia Cơ đoạn 1 câu 2 ạ. 찾으셨으면 같이 Nếu 읽겠습니다. tìm thấy rồi chúng ta cùng đọc. Thưa anh 내 em của tôi, 형제들아, hãy 너희가 xem 여러 sự 가지 thử thách trong 시험을 chiều xảy 만나거든 đến cho anh 온전히 em. Đây là 기쁘게 điều vui 여기라. mừng trọn vẹn.
예, 여기 시험은 고난입니다. Ở đây có nói rằng là thử thách trăm chiều, có nghĩa là khổ nạn đấy ạ. 고난을 만날 때, 고난을 mình gặp khổ 만나거든 기쁘진 않지만 기쁘게 여겨라. Mặc dù khi gặp khổ nạn thì có thể khó khăn nhưng hãy vui mừng ạ. 예, 고난을 기뻐할 수 있는 사람이 누가 있겠어요? Ai có thể vui mừng trong khổ nạn à? 그래도 하나님은 기쁘게 여기라고 하시는 겁니다. Nhưng vậy dẫu vậy Chúa đã nói rằng hãy xem là vui mừng ạ. 왜요? Vì sao ạ? 3절에 Câu 3, 같이 읽겠습니다. chúng ta cùng đọc. Vì biết 이는 rằng 너희 sự thử thách 믿음의 đức tin anh 시련이 em sinh ra kiên 인내를 nhẫn. 만들어내는 줄 너희가 알미니라. 너희가 믿음 생활하는 가운데 그 겪는 고난이 너희에게 인내를 만들어낼 것이다. Có nghĩa là khi mà mình gặp phải khó khăn trong khi thực hiện đời sống đức tin như vậy, nhưng mà thông qua điều đó thì sẽ rèn luyện mình tính kiên nhẫn ạ. 하나님께서 누구에게 이 믿음의 시련을 주실까요? Đức Chúa Trời thì sẽ ban cho ai cái sự tôi luyện ở trong đức tin như thế này ạ? 믿음을 가지고 사는 사람들에게 주시는 겁니다. Ngài sẽ ban cho người sống mà đem theo đức tin ạ. 왜? Vì sao ạ? 믿음을 가지고 산다라는 건 정말 하나님을 사랑하는 것이거든요. Vì cái việc sống theo đức tin đó là việc yêu thương Đức Chúa Trời ạ. 요셉을 기억하실 겁니다. Mọi người có lẽ sẽ nhớ đến Joseph ạ. 그는 하나님 뜻대로 살고자 했습니다. Ông là một người sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 하나님께서 그에게 꿈을 주셨습니다. Đức Chúa Trời đã ban cho Joseph giấc mơ ạ. 하나님의 꿈이 자기를 통해서 이루어지길 원했던 사람입니다. Và Joseph là người mong muốn giấc mơ của Đức Chúa Trời ban cho được thực hiện thông qua mình ạ. 요셉은 자기 형들도 하나님 뜻대로 살기를 원했습니다. Joseph cũng đã mong muốn các anh trai của mình sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 요셉은 아버지의 뜻에 철저하게 순종했던 사람이었습니다. Và Joseph là người đã vâng phục theo lời của cha một cách triệt để ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 그가 애굽으로 팔려가잖아요. ông đã bị bán sang Ai Cập đúng không ạ? 노예로. Làm nô lệ ạ. 예, 그건 믿음의 시련이었습니다. Và đó chính là sự tôi luyện của đức tin ạ. 하나님의 사람답게 하나님이 만들어 가시려고요. Để cho có thể tạo ra thành một người ra dáng là con người của Đức Chúa Trời ạ. 인내라고 하는 것을 심어 주시기 위해서 Để có thể gieo vào cái sự kiên nhẫn ạ. 고난을 주신 겁니다. Mà Đức Chúa Trời cho khổ nạn ạ. 하나님께서 계획하신 그 시간까지. Cho đến cái thời gian mà Đức Chúa Trời hoạch định ạ. 왜냐하면 신앙에 있어서 이 인내, 오래 참음은 굉장히 Bởi 중요하거든요. vì trong đức tin ạ thì cái sự nhẫn nhịn lâu dài và tính kiên nhẫn là cái điều rất quan trọng ạ. 4절 같이 Câu 읽겠습니다. 4 chúng ta cùng đọc. 인내를 Nhưng sự kiên 온전히 nhẫn phải 이루라. phát huy 이는 hết hiệu 너희로 lực của nó 온전하고 để chính anh em 구비하여 được trưởng thành, 조금도 부족함이 hoàn hảo, 없게 하려 không thiếu sót điều gì. 함이니라. 인내라는 것을 갖추면 우리가 부족하지 않게 된다는 거예요. 온전한 사람이 된다는 거예요. Nếu như mà chúng ta mang theo tính kiên nhẫn thì chúng ta chẳng thiếu sót điều gì, có nghĩa là chúng ta sẽ trở nên hoàn hảo ạ. 여러분 신앙생활에는 인내라는 게 꼭 필요합니다. Thưa mọi người, trong đời sống đức tin thì tính kiên nhẫn là cái rất cần thiết, nhất định cần thiết ạ. 말씀을 들을 때도 인내가 필요하죠. Vì trong lúc nghe bài giảng chúng ta cũng cần có tính kiên nhẫn đúng không ạ? 전도 집회 끝까지 인내하면서 들어야 구원 받을 수 있습니다. Chúng ta phải nghe bài hội thảo kinh thánh kiên nhẫn đến cùng thì mới có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 말씀을 묵상할 때도 인내 가운데 기다려야 하나님의 뜻을 받을 수 Khi 있습니다. mà chúng ta suy ngẫm thì chúng ta phải có tính kiên nhẫn chờ đợi thì mới có chờ đợi đến cùng thì mới có thể nhận biết được ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 우리가 기도할 때도요. 인내하면서 기다려야 되잖아요. Và chẳng phải khi chúng ta cầu nguyện thì chúng ta cũng phải có cái tính kiên nhẫn này sao ạ? 누군가 전도할 때도 인내하면서 전도를 해야 되잖아요. Khi mà chúng ta truyền giảng thì chúng ta cũng phải vừa kiên nhẫn và vừa truyền giảng ạ. 그렇지 않으면 낭망하고 포기해 버립니다. Nếu không vậy thì chúng ta sẽ chán nản và từ bỏ ạ. 형제자매들을 섬길 때도 인내가 필요하잖아요. Khi mà chúng ta phục vụ anh chị em thì chúng ta cũng cần phải có cái tính kiên nhẫn đúng không ạ? 그러니까 신앙생활에서 인내라는 게 반드시 필요한데 Trong đời sống đức tin thì cần có tính kiên nhẫn ạ. 고난을 통해서 만들어진다라는 거예요. Và cái này ạ, nó sẽ được tạo thành sau khổ nạn ạ, trong khổ nạn ạ. 그러니까 고난이 오면 Bởi vậy nên khi khổ nạn đến ạ, 힘들겠지만 thì mặc dù mệt mỏi, khó khăn, 기쁘게 여기라 하시는 거예요. nhưng mà hãy xem đó là điều vui mừng ạ. 하나님은 하나님을 사랑하는 사람에게 더욱 특별한 고난을 주십니다. Đức Chúa Trời đặc biệt ban khổ nạn hơn cho những người yêu thương Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 사람으로 성장시키시려고요. Để cho người đó có thể trưởng thành ra dáng là người của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 귀하게 쓰시려고요. Để cho Đức Chúa Trời có thể sử dụng một cách quý giá. 고난 가운데 내 자아가 부서지거든요. Bởi vì khi mà trong khổ nạn thì cái tôi của mình nó sẽ bị đập vỡ ạ. 고난 가운데 내가 의지하는 것들을 하나씩 놓게 되거든요. Khi mà gặp trong khổ nạn thì những cái mà mình dựa dẫm vào của mình ạ thì mình sẽ 사람도- bắt đầu buông bỏ ạ. 사람도 의지하지 않게 되고 Mình cũng không dựa dẫm vào con người nữa ạ. 죄도 내려놓게 되고 Và mình cũng sẽ buông bỏ tội lỗi xuống ạ. 고난 중에 보통 우리 마음이 하나님께로 향하잖아요. Bình thường trong khổ nạn thì tấm lòng của mình sẽ hướng đến Đức Chúa Trời đúng không ạ? 하나님은 고난으로 우리를 후하게 대접해 주시는 거예요. Đức Chúa Trời thông qua khổ nạn mà tiếp đãi chúng ta một cách nồng hậu ạ. 그러니까 Vì vậy nên 환난 중에도 즐거워하라고 하신 겁니다. dù trong khổ nạn Chúa cũng nói với chúng ta là hãy vui mừng ạ. 로마서 5장입니다. Chúng ta cùng mở sách Roma đoạn 5 ạ. (3절) (4절) Câu 3, câu 4 ạ.
같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc. Không 다만 những thế, 이뿐 chúng ta 아니라 cũng vui 우리가 mừng trong gian 환난 khổ 중에도 nữa. Vì biết rằng gian 즐거워하나니 khổ sinh ra 이는 kiên nhẫn, kiên 환난은 nhẫn sinh ra nghị 인내를, lực, nghị 인내는 lực sinh ra hy vọng. 연단을, 연단은 소망을 이루는 줄 알미로다. 예, 여기도 환난 중에도 즐거워하나니 Ở trong này có nói rằng là dù trong hoạn nạn nhưng cũng vui mừng ạ. 우리 그리스도인들은요 환난 중에서도 즐거워할 수 있습니다. Cơ đốc nhân chúng ta vẫn có thể vui mừng ở trong gian khổ ạ. 여기도 그랬죠? đây cũng đã 환난은 nói ạ. 인내를 만들어낸다. Ở trong này có nói rằng là gian khổ sinh ra kiên nhẫn à? 그리고 인내는 연단을. Kiên nhẫn sinh ra nghị lực à? 예, 우리가 인내하는 그 과정에서 더욱 연단되는 거예요. Thông qua cái quá trình chúng ta kiên nhẫn thì chúng ta càng được tôi luyện ạ. 하나님의 사람으로 연단되는 거예요. Chúng ta được tôi luyện trở thành người của Đức Chúa Trời ạ. 연단은 소망을 이루는 줄 알미니라. Tôi luyện nghị lực sinh ra hy vọng. 그렇게 연단을 받으면서 내가 그렇게 소망하는 그 일이 이루어지는 겁니다. Khi mà chúng ta được tôi luyện như vậy thì cái công việc mà chúng ta trông mong nó sẽ được thực hiện ạ. 하나님의 도우심으로. Bởi sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời ạ. 그러니 Bởi vậy nên ạ, 환난을 즐거워할 수 있는 것이죠. mình có thể vui mừng trong hoạn nạn ạ. 그리고 하나님이 약속하셨습니다. Và Đức Chúa Trời đã hứa ạ, 사람이 감당할 시험 밖에는 사람에게 당한 게 없다고 하셨습니다. không có khổ nạn nào quá sức loài người đâu ạ. 우리 고난 중에 너무나 힘들 때요. Có những lúc chúng ta đang cảm thấy rất mệt mỏi, khó khăn vì khổ nạn ạ. 그 고린도전서 10장 13절 말씀을 기억해 주십시오. Nhưng mà mình hãy nhớ đến nội dung trong Cô-rin-tô nhất đoạn 13 câu 13. 하나님은 결코 Đức Chúa Trời rốt cuộc ạ, 우리가 감당치 못한 시험을 주지 않으십니다. không ban cho chúng ta những khổ nạn quá sức của mình đâu ạ. 그리고 우리가 감당치 못할 때쯤에는요 피할 길을 주십니다. Và khi mà chúng ta gặp phải khổ nạn mà mình cảm thấy quá sức thì Đức Chúa Trời sẽ cho con đường để tránh né ạ. 하나님의 관심이 늘 우리에게 있잖아요. Sự quan tâm của Đức Chúa Trời thì nằm ở chúng ta. 우리가 늘 기쁘게 살기 원하시잖아요. Chúa mong muốn chúng ta sống vui mừng ạ. 그래서 우리는 환난 가운데서도 즐거워할 수 있습니다. Bởi vậy nên chúng ta có thể vui mừng trong cảnh hoạn nạn ạ. 그래도 저는 즐거워하기 어렵습니다, 목사님. Nhưng dẫu vậy thì tôi vẫn không thể vui mừng được mục sư ạ. 예, 그러면 소망 중에 즐거워하십시오. Nếu vậy thì chúng ta hãy vui mừng ở trong hy vọng ạ. 로마서 12장 Chúng ta cùng mở sách Roma đoạn 2 ạ, 12절. câu 12 ạ. Biết trang nhé. 네, 12장 12절. Sách Roma đoạn 12 câu 12 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc. Hãy vui 소망 mừng trong hy 중에 vọng, kiên nhẫn trong 즐거워하며 hoạn nạn, 환난 bền lòng mà 중에 cầu nguyện. 참으며 기도에 항상 힘쓰며 소망 중에 즐거워하며. Ở đây có nói rằng hãy vui mừng trong hy vọng. 예수님이 다시 오시는 그날이 되면요. Khi mà ngày Đức Chúa Giêsu quay trở lại ạ, 우리의 몸은 예수님처럼 완전하고 완벽한 몸으로 변화됩니다. thân thể của chúng ta sẽ được biến đổi trở nên trọn vẹn giống như thân thể của Đức Chúa Giêsu. 그리고 이제 영원한 기쁨의 세계인 천국으로 들어갑니다. Lúc này chúng ta sẽ được đi vào trong thiên đàng là nơi trọn vẹn đời đời ạ. 이게 우리의 미래입니다. Ở đây chính là tương lai của chúng ta. 우리에겐 이 소망이 있습니다. Chúng ta có niềm hy vọng này ạ. 이제 우리 몸이 더 이상 아프지 않고요. Cơ thể của chúng ta sẽ không còn đau bệnh nữa ạ. 고민하고 염려할 필요도 없고요. Chúng ta không cần phải lo lắng nữa ạ. 기쁨만 있는 곳으로 들어가는 거예요. Chúng ta có thể đi vào trong niềm vui trọn vẹn ạ. 우리는 이 소망이 있습니다. Chúng ta có niềm hy vọng này ạ. 산 소망입니다. Là niềm hy vọng sống ạ. 그리스도인들만 누릴 수 있는 산 소망입니다. Là niềm hy vọng sống mà chỉ có mỗi cơ đốc nhân mới có thể được tận hưởng ạ. 의인은 죽을 때도 그 소망이 있다고 말씀하셨습니다. Trong Kinh Thánh đã nói là người công chính dù chết thì vẫn có hy vọng ạ. 죽는데 어떻게 소망이 있어요? Làm sao mà chết mà vẫn có hy vọng ạ? 구원받지 못한 사람들은요. Người mà chưa nhận được sự cứu rỗi ạ, 죽는 날이 thì ngày họ chết ạ, 내 모든 소망이 다 끊어지는 là 날. ngày mà mọi hy vọng của họ bị cắt đứt ạ. 그리스도는요. Còn cơ đốc nhân ạ, 죽는 날이 ngày mà mình chết ạ, 내 모든 소망이 다 이루어진 날이에요. là ngày mà mọi hy vọng của mình sẽ được hoàn tất ạ. 그러니 Bởi vậy nên ạ, 소망 중에 즐거워할 수 있습니다. mình có thể vui mừng ở trong hy vọng ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 그래서 이제 우리는요. Bởi vậy nên chúng ta 이 땅에 살아갈 때에 khi mà chúng ta sống ở trên đất này ạ, 세례요한이 누렸던 그 즐거움을 가지고 살아야겠습니다. chúng ta phải sống và đem theo niềm vui của Giăng Báp-tít mà sống ạ. 어떤 즐거움이요? Là niềm vui gì ạ? 요한복음 3장 찾겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Giăng đoạn 3. (29절) Câu 29 ạ. 요한복음 3장 29절 Sách Giăng đoạn 3 câu 29 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc. 신부를 취하는 자는 신랑이나 서서 신랑의 음성을 듣는 친구가 크게 기뻐하나니 나는 이러한 기쁨이 충만하였노라. 이제 예수님이
공생의 활동을 시작하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã bắt đầu sống một cuộc đời công khai à? 그 전에는 사람들이 세례 요한에게 와서 세례를 받는데요. Trước đó thì mọi người đã đến với Giăng Báp-tít và làm báp têm ạ. 이제 사람들이 다 예수님으로 가는 거예요. Sau đó thì tất cả mọi người đều đi theo Đức Chúa Giêsu ạ. 그 말을 들은 세례 요한이 이렇게 말했습니다. Khi mà nghe điều đó thì Giăng Báp-tít đã nói như thế này ạ. 신부를 취하는 자는 신랑인데 Đây là một chàng rể đang cưới cô dâu ạ. 예, 여기서 신랑은 예수님이십니다. Và chàng rể ở đây là Đức Chúa Giêsu ạ. 신부는 cô dâu 그 ở đây 그리스도의 신부된 그리스도인입니다. là cơ đốc nhân ạ. 한 사람이 구원을 받을 때에 Khi mà một người nhận được sự cứu rỗi à, 그 사람이 그리스도의 신부가 되잖아요. người đó đã trở thành cô dâu của Đấng Christ đúng không ạ? 그러니까 Vì vậy nên là 세례 요한은요. Giăng Báp-tít ạ, 사람들이 예수님을 통해서 구원받는 그 기쁨이 있었던 겁니다. có được niềm vui khi mà thấy người ta nhận được sự cứu rỗi thông qua Đức Chúa Giêsu ạ. 비록 사람들이 나를 떠날지라도 Mặc dù người ta rời khỏi bỏ mình, 사람들이 예수님으로 기뻐할 수 있다면 nhưng nếu như người ta có thể vui mừng bởi Đức Chúa Giêsu 사람들이 구원받을 수만 있다면 và người ta chỉ cần nhận được sự cứu rỗi thôi, 나는 정말 기뻐하고 내 마음에 그 기쁨이 충만할 것이다. thì tôi vẫn rất vui mừng mà lòng tôi đầy tràn niềm vui đó một cách trọn vẹn. 우리도 그러잖아요. Chúng ta cũng vậy đúng không ạ? 우리가 누군가에게 복음을 전해서 구원을 받으면요. Khi mà chúng ta truyền giao tin lành cho ai đó và người đấy nhận được sự cứu rỗi à, 너무나 기쁘잖아요. lúc đó chẳng phải là chúng ta rất là vui hay sao ạ? 구원을 받으면 하나님이 기뻐하시니까요. Khi mà mình nhận được sự 구원을 받으면 하나님이 먼저 기뻐하시고 khi mà mình nhận được sự cứu rỗi thì Đức Chúa Trời là được vui mừng nhất ạ. 예수님도 기뻐하시고 Đức Chúa Giêsu cũng vui mừng ạ. 구원받은 그 사람도 기뻐하고 Người mà nhận được sự cứu rỗi người đó cũng 우리도 vui ạ. 기뻐할 수 Và 있잖아요. chúng ta cũng vui ạ. 어찌 기뻐하지 않을 수 있습니까? Làm sao mà có thể không vui được ạ? 한 사람이 구원받는 기쁨을 예수님께서 이렇게 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói như thế này về niềm vui của một người khi nhận được sự cứu rỗi ạ. 한 사람이 구원받으면요. Khi mà một người nhận được sự cứu rỗi ạ, 하나님께서는 thì Đức Chúa Trời 회개할 것 없는 의인 99명을 인하여 기뻐하는 것보다 더 기뻐한다고 하셨어요. vui mừng hơn 99 người công chính không cần phải ăn năn đúng không ạ? 그러니까 가장 크게 기뻐하시는 거예요, Có 하나님께서. nghĩa là cái điều đó là điều mà Đức Chúa Trời vui mừng nhất à? 예를 들어볼게요. Ví dụ nha, 설날입니다. vào dịp Tết à, 어떤 부모님에게 아들이 4명이 있었어요. có bậc cha mẹ này có 4 người con trai ạ. 첫째 아들은 의사입니다. Con trai cả là bác sĩ ạ. 설날을 맞아서 빈페스트 VF9을 사가지고 선물로 부모님께 드립니다. Và vào dịp Tết thì người con trai này đã mua cho cha mẹ một cái xe VinFast VF3, 찐이에요. VF9 ạ, 가장 좋은 거. là cái tốt nhất ạ. 둘째 아들은 판사예요. Con trai thứ hai là thẩm phán ạ. 설날을 맞아서 부모님께 금 10돈을 선물로 드렸습니다. Và vào dịp Tết nên là đã mua cho ba mẹ 10 cây vàng ạ. 셋째는 사업가예요. Và người con trai thứ ba là làm kinh doanh ạ. 설날을 맞아서 부모님께 현금으로 1억 동을 드렸습니다. Và vào dịp Tết nên là cho cha mẹ biếu 100 triệu ạ. 근데 넷째는 빚쟁이에요. Nhưng mà con trai thứ tư thì lại là kẻ chuyên nợ nần ạ. 빚을 갚지 못해서 여기저기 도망다니느라 고향에 오지 못했어요. Và lúc đấy thì đang nợ nần nên là không có dám về quê, chỉ có đi chạy trốn chỗ này chỗ kia. 그러면 부모님은요. Nếu vậy thì ba mẹ 새 아들을 통해서 얻는 기쁨이 더 크겠어요? 막내 아들을 위한 슬픔이 더 크겠어요? nỗi buồn vì con út nhiều hơn hay niềm vui bởi ba đứa con kia nó lớn hơn à? 왜 막내 아들을 위한 슬픔 때문에 밥을 못 먹습니다. Và vì nỗi buồn bởi người con út mà cha mẹ không ăn uống được à? 근데 넷째 아들이 이제 빚을 다 갚고 집에 돌아오면요. Nhưng mà nếu như người con trai út trả được hết nợ và quay về nhà 아들 3명이 선물을 하나도 안 줘도 상관없어요. thì cho dù ba người con kia không cho quà cũng được, vẫn vui à? 부모님은 행복할 수 있어요. Ba mẹ vẫn có thể hạnh phúc à? 한 사람이 구원받는 게 그렇게 하나님께 큰 기쁨입니다. Một người khi nhận được sự cứu rỗi đó là niềm vui lớn như vậy đối với Đức Chúa Trời ạ. 그래서 우리는 그 하나님의 기쁨을 위해서요. Bởi vậy nên ạ, 그 하나님의 기쁨을 위해서. vì niềm vui của Đức Chúa Trời ạ. 이제 수양이가 얼마 안 남았잖아요. Bây giờ thì hội tu dưỡng không còn bao lâu nữa à? 네, 전도에 더 힘을 써야 되겠습니다. Chúng ta phải gắng sức hơn nữa vì việc truyền giảng ạ. 수양회 때 정말 한 영혼이라도 확실히 구원을 받으면요. Trong hội tu dưỡng chỉ cần có một linh hồn chắc chắn nhận được sự cứu rỗi thôi ạ. 하나님이 기뻐하시고 Thì Đức Chúa Trời vui mừng, 예수님이 Đức Chúa 기뻐하시고 Giêsu cũng vui mừng, 우리도 기쁘고 chúng ta cũng vui mừng ạ. 구원받은 그분도 기쁠 거 아니에요. Và người nhận được sự cứu rỗi người đó cũng vui mừng ạ. 그러죠? Đúng không ạ? 우리 가운데 기쁨이 더 충만해집니다. Và niềm vui trong chúng ta sẽ càng đầy tràn hơn nữa ạ. 그런데 Thế nhưng ạ, 복음 전할 때 고난이 있잖아요. chẳng phải là trong lúc truyền giao tin lành sẽ có khổ nạn hay sao ạ? 핍박도 Cũng 있잖아요. có bắt bớ ạ. 그러면 고난과 핍박 때문에 전도를 멈춰야 할까요? Nhưng có phải là chúng ta sẽ dừng lại khi mà gặp phải những bắt bớ và khổ nạn khi truyền giảng không ạ? 아닙니다. Không ạ. 예수님이 Đức 말씀하셨습니다. Chúa Giêsu đã nói ạ, 내 이름으로 너희가 핍박을 받을 때에 khi các con bị bắt bớ nhân danh ta, 기뻐하고 즐거워하라고 하셨습니다. hãy vui mừng ạ.
왜냐하면 하늘에서 상이 크니까요. Vì phần thưởng của các con ở trên trời là lớn à. 그러니까 이것도 또 기뻐할 수 있는 거예요. Đây là điều mình cũng có thể vui được à. 내가 전도하는데 욕을 먹고 Khi mà mình truyền giảng mà mình bị chửi, 내가 전도하는데 따돌림을 받아도 khi mà mình truyền giảng mình bị người ta cô lập à. 하나님 앞에서 상이 클 것이기 때문에 또 기뻐할 수 있는 거예요. Nhưng mà phần thưởng nơi Đức Chúa Trời nó sẽ lớn lên bởi điều đó mà chúng ta vẫn có thể vui mừng à. 그렇죠? Đúng không ạ? 예. 여러분, 우리 항상 기뻐할 수 있습니까? 없습니까? Thưa mọi người, chúng ta có thể vui mừng mãi mãi hay là không à? 고난 중에 기뻐할 수 있습니까? Chúng ta 없습니까? có thể vui mừng khi trong khổ nạn không à? 소망 중에 기뻐할 수 있습니까? 없습니까? Chúng ta có thể vui mừng ở trong niềm hy vọng không à? 예. 주님 안에서 기뻐할 수 있습니까? Chúng ta 없습니까? có thể vui mừng ở trong Chúa không à? 복음 전할 때 핍박과 고난이 있어도 기뻐할 수 있습니까? Chúng ta có thể 없습니까? vui mừng trong khi bị bắt bớ và gặp phải khổ nạn trong lúc truyền giảng không à? 기뻐할 수 있습니다. Mình vẫn có thể vui mừng à? 우리는 항상 기뻐할 수 있습니다. Chúng ta có thể vui mừng mãi mãi. 그래서 항상 기뻐하라고 하신 거예요. Bởi vậy nên Chúa mới nói rằng chúng ta hãy vui mừng mãi mãi à? 하나님은요, 우리가 못하는 걸 시키시는 그런 무리한 분이 아니세요. Đức Chúa Trời không phải là đấng quá đáng mà yêu cầu những điều mà chúng ta không thể làm được à? 그래서 우리는 복음 전하는 일을 하고 살다가 Bởi vậy nên là chúng ta phải làm cái công việc là truyền giao tin lành 주님을 만날 겁니다. và rồi gặp Chúa à? 정말 기쁘게. Một cách vui mừng à? 그리고 기쁨의 세계인 천국으로 들어가는 겁니다. Và chúng ta có thể đi vào trong thiên đàng vui mừng à? 거기서 영원히 기쁘고 행복하게 사는 겁니다. Và có thể sống ở trong đó một cách vui mừng, hạnh phúc đời đời à? 그게 우리의 운명입니다. Đó là vận mệnh của chúng ta. 그래서요, Bởi vậy nên là 그 영원한 기쁨에 들어갈 사람답게 chúng ta hãy sống xứng đáng là một người sẽ đi vào trong niềm vui mừng đời đời đó à? 이 땅에서도 Thì kể cả ở trên đất này, 주님 안에서 lúc 같이 ở 기뻐하며 삽시다. lúc ở trong Chúa chúng ta hãy sống một cách vui mừng à? 아시겠죠? Mọi người biết chưa? 기도하고 Chúng 마치겠습니다. ta cùng cầu nguyện à? 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 저희를 구원해 주셔서 영광스러운 즐거움을 누리게 해 주심을 감사드립니다. Cảm tạ ơn Chúa vì Ngài ban cho chúng con sự cứu rỗi và tận hưởng niềm vinh quang vui mừng đời đời. 때로 죄 중에 넘어질 때 있습니다. Đôi lúc chúng con cũng vấp ngã ở trong tội lỗi. 고난 중에 낙심할 때도 있습니다. Đôi lúc chúng con nản lòng ở trong khó khăn, khổ nạn. 도저히 즐거워하지 못할 때도 있습니다. Cũng có lúc chúng con không thể vui mừng được. 그때에 Thì lúc đó, 소망 중에 또 주님을 생각하며 즐거워할 수 있도록 저희 마음을 일깨워 주시옵소서. xin Chúa làm thức tỉnh tấm lòng của chúng con để chúng con có thể vui mừng ở trong khó khăn. 특별히 한 사람이 구원을 받을 때 주님께서 가장 기쁘다고 하셨습니다. Đặc biệt, Chúa đã nói rằng Ngài cảm thấy vui mừng nhất khi mà một người nhận được sự cứu rỗi. 그 주님의 기쁨을 위해 저희가 더욱 합력하여 선을 이룰 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để cho chúng con hiệp lực và làm việc thiện hơn nữa trong công việc đó. 복음을 전하는 모든 이들에게 주님께서 함께해 주시고 do와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài ở cùng với mọi công việc mà của chúng con trong việc truyền giao tin lành. 저에게 기쁨을 주신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen.